Ok, đi thôi anh em ơi. Sao có cảm giác bị giật nhỉ? Chắc mình đang bật cái mình bật nhiều tab á, phải bật. Hades. The danger didn't end here. It went into the Forbidden West. And I have to follow. Đi tìm thằng Hades. That can be difficult. The West is called forbidden for a reason. A tribe of ferocious warriors controls much of it. The Tanakh, they allow no trespassers past its border. That said, under the Sun King of Ard, a fragile peace has been negotiated. Indeed, the next Nghĩa là bây giờ là bên phía Tây đã bị thiết lập an ninh rồi. Chúng ta sẽ phải đi chúng ta phải đàm phán để có thể được đến phiên Tây. Great, just what I need. More killers. The Sun King. Sun King kìa. Aloy, it's good to see you. Rất vui được gặp cô. You left in such haste. Cô đi nhanh quá và chúng tôi không có cơ hội để nói chuyện với cô. It's true. We bear gifts. Chúng tôi có một cái vũ khí, một món quà. But I thought you would prefer a less formal occasion. Bring them, please. Avad, this is all very kind, but I... Who's it? Vanasha. Quick. Better hand them over before she runs off Giờ again. đưa nhanh không trước khi cô ấy chạy đi mất. Must you? Thì có nhỉ, vũ khí mới. Try it on. Thử đi. It's beautiful. On behalf of all the citizens of the Sundom, may these tokens remind you. Hãy để vào cái món quà này có thể dẫn bước cô trong con đường sắp tới. Perhaps you'd like to spend more time with your friends. Come speak to me when you're ready to depart. Ok. Công nhận chơi mượt, trong nhận anh em thấy sống FPS trông mượt hơn đúng không? Champion Spear. I need to attach the master override to my new spear. Should be a workbench around here I can use. Workbench à? Ở đâu? Đấy không? Cái gì? Part of the Deathbringer we defeated. Đây là một phần của con Deathbringer, con gọi chiến tranh đấy. This machine was the last line of defense for Hades. Con này công nhận mạnh thật. It dragged the orb. Công nhận con này đánh tấn công nó hồi cái tập trong tập bản Horizon đấy. Điều đó đấy, mẹ lát cả máy luôn. Dowager Queen Masadi. Blessed champion. Bị flickering kìa. What do you say? Phải, Kalin. Lỗi à? My humblest thanks to you, great champion, for delivering my mother and me from Sunfall, and for defending our holy city against the forces of Shadow. Did I say right? Con nói đúng không? You said it fine, Edmund. And you're welcome. Champion, will you teach me how to shoot like a real machine hunter? Itamen. Bị flicker kìa. Cổ áo trong miền ba bị flicker. Hoàng tử à? Something like that. But when I come back, I could give you a few tips. It would be an honor. Rồi, sau này chúng tôi nợ cô một sự sống và chúng tôi sẽ không dám quên chuyện đấy. Thunder cho. Đây, Sun King Avot đây. The sculptor wanted something even bigger, twice the size. Người điêu khắc muốn cái gì đâu còn to hơn thế, muốn kích cỡ to hơn cơ.
nhưng mà tôi chắc chắn là cô sẽ không thích điều đấy đâu, đúng không? Vậy mình bởi vì là ai nói cũng không cần tôn vinh ấy. Tôi xin lỗi Evat, nhưng mà tôi rất vui gặp ông, nhưng mà tôi vẫn không thể lên lâu được nữa. Tôi mong là cô có thể ở lại đây một thời gian, ít nhất là chỗ Peace. Meridian vẫn rất là gặp nguy hiểm, nhưng mà chuyện này còn to hơn thế. Để mọi chuyện trở nên đúng hơn thì tôi nên đến phía tây, chân nót, thiên nót. Well, perhaps Murad already told you, but after years of hostility, we've negotiated a truce in hopes of a lasting peace. Another embassy will be held in just a day or two. Embassy là sẽ đã cố gắng ở tại đấy một trong vài năm hả? Tại sao người đại sứ ở đấy là rất đặc biệt vậy? Bởi vì nó có một vị khách. Chúng tôi sẽ đưa cho họ vài số món. Kinh quá nhỉ, trả lại tù nhân à? Fashav là chú tôi. Nó không phải là Helis, không phải là cha mình ấy. Nhưng mà anh ấy bị bắt chứ sau khi mà chống chọi lại một cách anh dũng, và từ đó đã bị giam giữ đến tận bây giờ. Tôi đi. Một điều nữa. Một điều tôi muốn nói chuyện với cô khi mà cô rời đi. Tôi không biết vì sao, không biết khi nào tôi lại gặp cô lần nữa. Tôi không muốn ngăn chặn cô, nhưng mà tôi muốn biết rằng là khi mà mọi chuyện kết thúc thì cô có trở lại Meridian không? Là sao? Vậy? Biết nhiều về nhau á. Ok. I do hope to see Meridian again, Avad. And you. But this mission, nhưng mà it's my life. Cái nhiệm vụ này là sống của tôi. Đó là cái gì tôi có thể nghĩ được. Nhưng mà tôi sẽ vẫn tập trung điều chuyện đấy. Chuyện gì xảy ra sau đó thì tôi không thể tưởng tượng được. Tôi không thể biết được chuyện nó sẽ bắt đầu như nào. Nếu chuyện này, nếu chuyện đấy là diễn ra ở Meridian, tôi cũng mong là chuyện tôi sẽ luôn thì mọi thứ sẽ luôn chào đón cô thôi. Tôi mong là cái chuyến đi của cô sẽ thành công tốt đẹp. Vãi, chắc cũng thích rồi, không thích là lòi hả? Đâu có Ben đâu. Cái này cái gì? Tưởng niệm à? Honoring those who fell in the battle of the Elite. Lots of brave people defended this place from Hades. Rất nhiều những người đây là tưởng niệm những người đã hy sinh trong khi bảo vệ Hades. Đâu nhỉ? Bút Ben nằm đâu? Cô có đây với con đấy không? Con này là con ấy đây. Con này chính là con kiểu con định chứa axit ấy. Vẫn còn những xác với con này. Savior, the orb remains untouched as per blameless Murad's instructions. There, the workbench. Rồi, hai ấy này. Một chít này. Vanasha. Chị Vanisha. Thanks for being here. Cảm ơn vì hai người ở đây. Even if you did leave us hanging after the big battle. Vanasha, stop. She's here now, isn't she? For the moment, but I see that look on her face. She's got business to attend to, and it isn't in Meridian. Chắc là cô ấy có nhiệm vụ ở đây mà không phải ở Meridian. Tôi biết là tôi không muốn biến mất khỏi đây, nhưng mà bởi vì tôi không muốn chuyện đấy. You don't have to justify yourself to us. You saved our butts. If you've got to go. Bởi vì cô đã cứu bọn tôi thì cô có thể đi đâu thì cô cứ đi, không sao cả. It's been months since I was in Sunfall.
What's become of the Shadow Carja? After you wiped out the eclipse, sau khi cậu no priests or officers left to terrorize the little people. Từ lúc mà chúng ta đã hủy diệt được cái eclipse thì cái bọn đấy đã không còn tác động mình nữa. Sundom đã được hoàn thiện thống nhất lại. But Captain Cuddly here refused. Rumor has it that he wanted to stay close to me here in Meridian. That's nonsense, of course. Well, I know. Tôi biết là cô chuẩn bị đi. Cứ đi. Luôn luôn là một danh dự. Always a pleasure. But please, Nhưng mà làm ơn, come back someday and tell us about your hãy quay trở lại và hãy kể If I chúng can't tôi get về in hành trình của trouble, cô nha. at least I can Nếu hear mà about tôi it. ok. Ok, rồi chắc mình cũng sử dụng bookspan tí nhỉ. Tạo một cái gọi là override đấy. Nắp override vào cái skin mới. Okay. Master override installed. Plus, something new. To store up and release energy. Resonator. Resonator. Should help in a fight. Ok, chuẩn bị quay lại cho vo. Đẹp nhỉ, cái công nghệ DLA cũng có vẻ đẹp hơn nhỉ. Trước mình chơi PS4 nó còn lag, cái này nhiều lag hơn nhiều. Cái này còn ấy chán, nhìn này còn đẹp chán, mượt chán. Nên là mình nếu mà vượt hơn thì mình ít sẽ bật DLS lên. Thì để V2 vì con này dùng cái ghi giang. Tungpiu. Loop. Đây. DLS. Chưa. Thực ra DLS thì ok nhỉ. Cái motion blur tệ quá. Rồi mình sẽ tắt motion blur đi. Motion blur con game này tệ quá. Và để một đã bắt đầu nó mò có chịu ghê luôn. Em thấy ổn chưa? Một game này công nhận tối tốt thật. Chưa thấy lâu lắm rồi mới thấy con game mình có tìm con game PC này mà nó có trẻ hơn như này. Mặc dù con game rất nặng ấy. Thế đấy. Cho đi chưa? Đi thôi, gì nữa đâu. Time to go. Tôi nghĩ tôi nên đi thôi. Nếu mà tôi đến phía Tây, tôi nghĩ tôi sẽ phải có một cái vé lưu hành đến từ Tanak. Thế tôi sẽ cần tìm đại sứ ở đâu? Poseidon à? Tôi sẽ tìm được cái pháo đài của Baron ở đấy. Chúng ta sẽ phải đi trên lịch dài đấy. Nếu mà chúng ta đi bộ sẽ mất vài ngày thì chúng ta đến đó. Tôi nghĩ tôi sẽ tốt hơn nếu chúng tôi ở lại đây tối nay. Tôi nghĩ tôi nên đi thôi. Ok, chắc mình sẽ ngủ đây một chút để mai đi. Hợp lý. Rồi. Vo ngủ mẹ rồi. Để Vo ngủ để mình lẻn đi hả? Kiểu là chắc Aloy không muốn vào bị dây rắc rối ấy. Tính phết. Aloy tính cả. Kiểu nó không muốn đợi nữa, phải đi hẳn.
Game này vẫn bị flickering nhỉ? Anh em thấy bị flick không? Đấy, bị flick. Đấy. Má. Mẹ mất hứng luôn rồi. Chắc mình nghĩ sẽ phải đợi cho các update sau thì con game này mới đỡ được. Chứ con game nó vẫn bị lỗi vì cái phần ánh sáng, bị flickering. Ủa sao bị flick nhỉ? Đẹp đấy. Ôi, bây giờ vào game anh em ạ. Horizon Forbidden West. Sparks to steel. Tôi chưa bao giờ thấy ai có thể đi cái gỗ máy đó đến đây được đấy. Đến đây có thể tôi đến là Baron Knight không? Nhưng mà không phải hôm nay, chưa phải đâu. Bởi vì sao? Bởi vì The Dawn, cả cái vùng lúc đấy, cả bên dưới đều bị nhiễm nhiễm bởi gỗ máy. Ui, tôi có thể chống lại chúng. Tôi biết là cô có thể, nhưng mà tôi gặp được lệnh là không được có người thông hành. Tôi không muốn ở đây để mà ngồi nhìn để đợi đâu. Tôi có thể phá cái máy đấy, có thể tôi muốn đấy. Thế thì mọi người thấy không ai, thế thì có việc đẩy lên thì sao? Ok thôi. Nếu mà có người nào hỏi thì cô nên nói là cô ép tôi đấy nhá. Ok rồi đấy. Ok vào ba rồi. Vào ba rồi anh em ạ. Xem nào chúng ta có thể thêm cái gì. Cái này ngon này, được đấy. Chúng ta nâng điểm này đã. Nó chưa cần phải nâng điểm sinh tồn trước. The machines wrecked. As for the quiet, well, there's a work stoppage in effect because of all the fuss. What sort of machines are causing the trouble? Nasty ones and lots of them. Bristlebacks, they're called. Bristleback à? Strangeness is they're not Kỳ lạ native là to the Dodge. chúng không phải là cái gọi là thứ tự nhiên. Chúng tự nhiên chúng xuất hiện thôi.
Không có ai được, không ai giết được chúng à? None that want to cross Ulvund. Boss of chain scrape. Boss. He is self-appointed. Anh khá là ích kỷ. His idea. Vãi. Chỉ làm việc theo lệnh của anh ấy thôi. Tôi chỉ có đi qua thôi mà. Tôi cần phải có vị đại sứ phải gặp nữa. That ain't gonna happen no time soon. What are you talking about? Đẹp đấy. That's your answer. Là sao? Ai kìa? Ai vậy? Carjasun priest. Carja. Down yesterday, about an hour before the machine trouble started. He's a very important Anh ấy là một người rất là quan trọng. Ok. That embassy at Barren Light, he's the one supposed to run it. Great. Nên bây giờ phải đối mặt với ông kia đúng không? If you don't do as I say immediately, the Sun King himself shall hear of your insolence. Thanks to you, I was forced to spend the night shivering in the tent, exposed to attack. I might have died. Oh, me you refused to transport, but not this. This... what? This Nora girl? This savage? Cái gì cơ? Ông nói gì cơ? Đi ra. Đó là Aloy đấy. Có biết không Aloy? Người cứu hộ của Meridian đấy. Thật á? Chuyện này có vẻ là cũng thú vị đấy nhỉ. Tôi đến đây để mà gặp đại sứ Bienline. Cũng không phải là thủ lúc này đâu. And so did Ahriman, proclaim the Sun Priests most precious and worthy of safekeeping. See? Đẹp, lại nghe luật lệ rồi. Không quan tâm đâu. Tôi sẽ đến Bienline để khi mà cái khu đấy được ổn định. Fine. Captain's a friend of mine, you know. Where is Erend? Thì Erend đâu? Wouldn't mind speaking to someone a little more action, a little less scroll. Tôi không muốn nghe có cái gì liên quan đến cái cuốn sách nữa. Studious Valley đấy cả. Studious and another vanguard out at daybreak to clear the way. And so at daybreak. Hey. Shh. Nói ít thôi, cứ học thì. Đang đi ấy rồi, đang đi dọn đường. Đang đi dọn, đang đi diệt mấy con máy ấy. As for the bristlebacks, you might want to craft some acid arrows. Hitting their canisters with those will take them down quick. Nếu mà cô có thể sử dụng cái protein acid thì cô có thể hạ nó sớm nhanh hơn. Hey. Where do you think you're going? Thế cậu cũng đi đâu vậy? Sorry. Operators under strict orders. No passengers till the whistle blows, right? Thật, không có lệnh nghiêm cấm là không được đi lên trên. Tôi nghĩ là lên trên đây. Jorf, would you kindly escort Studious to chain scrape and wait for me there? You got it. I will find Erend and I will help clear a path. Tôi sẽ tìm Erend và tôi sẽ No more excuses. Chứng minh luôn. Embassy. Ok. Ông phải cho tôi cái để gặp được embassy đấy. It will be. Trust me. Ok, luôn cho chứng minh là mình có thể tìm, mình có thể hạ được mấy con robot đấy mà. Ok, sẽ được phút hấp. Campfire, đây là mấy con kia kìa. Bây giờ mình hạ chúng nó trước đây anh em ạ. In my pack. Those machines must have torn through this camp.
This valley definitely isn't safe. Nó cứ ca, nó cứ này à, gọi là nó cứ để ý mấy cái này này, cứ canh quẩn của ở đây làm sao mà ấy được. Còn con này con thay cái việc đi tuần tra đấy, nếu mà nó phát hiện nó sẽ báo với con khác. Chỗ nào nhỉ? Con chỗ nào là Crystal nhỉ? I've learned to override machines and I'm just going out here. Ok, xong. Chỗ nào Crystal? Ok. Quên mẹ mất. Cái lúc nhảy này, tôi thấy này. Tôi ngồi. Lúc này nút tương tác. Cái đấy lúc nào nút viết. Nó có viết. Quýt sáo, không biết quýt sáo để dụ chúng nó ở đâu. Chẳng lẽ bây giờ dùng đá? Từ từ cái thùng này thùng đỏ anh em, bắt nó sao không nổ. Ô, không nổ được à? Ố, be bitter leaf là đắng à? Em thấy cái đẹp không? Cái gì đây? Gemstone. Gemstone. It's green like blaze, but it's hard and shiny. Khá là cứng và nó rất là sáng. Cái này à, cái này có tác dụng để có thể upgrade nó súng, upgrade vũ khí và trang phục. Để trên scrap đây. Ôi dồi ôi, đọc đầu ra nhiều này. It's a dead machine. It must be a bristleback. Maybe Erend took it down? It must be chain scrape. Drew said I could get my bow upgraded in there. Đây. I'd be able to tinker with my other gear too. Còn đây rồi. Gì đấy? Secret ingredient for someone, I'll bet. Dưới có gì kìa? Đem súng em nhặt đấy nhá. Outlander approaching. Is that the savior? Wanna come in, savior? Ok. Welcome to Chainscrape, savior. À, chào mừng đến với Open Chainscrape. up, guys. Jorv's orders. À, đó là cái nhiệm vụ của Jorov. Ok. Đây là người và đây người đấy. Đây là người Awesome. Người Awesome nhỉ? Đây là cái thành phố này là wow. Forge. Petra? Aloy, what are you doing here? About time there was something worth looking at in this dump. À, It's nice to see you too. rất vui gặp cô. A moment too soon. Come on. I... Khu này dành cho Damn brewery's the only cho thing đại I lát count à? on in this place. Yeah, I heard. Bất kỳ cho đại Machines, lát. work stoppage. Đại lát. Those are just the latest malfunctions. Chainscrape's always been a few Đi tools giật short giật. of a kit. And right there is the biggest tool of all. Our land, not our problem. The bristlebacks are everybody's problem. Roland? Kia là Owen. You've heard of him. Yeah. Thanh niên đây là thanh niên là quản lý cái khu này đấy. Best told over a cold beer. Petra. I'm just passing through. Tôi chỉ là đi qua đây thôi.
I'm headed west. Tôi đang đến phía tây. Oh. There's an embassy at Barrenlight I need to make happen, and then Có một cái đại sứ ở Berlin mà tôi có muốn gặp, nên tôi phải đi tiếp. Of course. Bigger gears to grind. Well, Flamehair, good to see you. You've got to move on. Petra. But if you want a cold beer and a few laughs with an old friend, come find me at the brewery. Your choice. Okay. Well, this Olvan guy sounds like trouble. Maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. Bây giờ mình sẽ phải đi cấp kia ấy đã. Cái của mình. Thằng bé này. Thằng bé nó quát một cái gì ấy. Thương quá. Cô ấy đúng kiểu khu dành cho cô ấy đúng kiểu là khu cho dành chúng nó serum nhỉ. Mình có thể upgrade được cái này cơ. Upgrade chưa? Upgrade đi. Bao nhiêu vậy? Cái này đúng không? Mày vẫn thấy cái này. Phải chặt cái này nhá. Đấy, bây giờ mình có acid rồi đấy. Nâng cả này đi đã. Học thêm đam. Cái bao. Pouch upgrade. Mình có thể tăng số lượng bom này. Potion. Craft potion. Và upgrade. Ok. Đây là mua đồ đúng không? Shop looks closed. Yep. Can I still use the workbench? I ain't gonna stop you. Thực ra mình tự craft rồi. It should be useful. Shop's closed, man. Now I just need to find Aaron and Được rồi. clear the bristlebacks. Đây là stats đây. Để anh em biết là mình chơi mình nhớ mà. Phải bán đồ đi này. Tìm những cái đồ không quan trọng lắm. Stop. Ok. Ôi trời. Mẹ, bấm nhầm nút. Sao? Đóng cửa rồi. Đây có khá là nhiều quest nhé. Quest phết. Biết là xuống dưới đâu. Rơi vào trong là gì? Thế vào chỗ này. Đẩy vào đây. Thực ra là nếu vào này được gặp cái ông này ok phết này. Hey Mildev. I took some of your stew last time I went into the Ông này là đầu wild. bếp ấy. Kept me going for a week. Felt like I could have put a strider in a sleeper hold. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Oven didn't send you? No. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Tôi chỉ cảm giác như kiểu là những người ở đây là luôn không làm tôi rất khó chịu hả? Perhaps you could skip to what it is you wanted. Some of your food? Of course. Kiểu như là cái gì? Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more.
Without it, I can't cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Olvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Kiểu như là bắt buộc làm theo lệnh của Odin đấy à? You can source me a temporary replacement? What do you need? Thế là có gì? For the ingredients. Cho công thức để làm nấu ăn à? Decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf stems. Okay. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in a scrounger pile. If you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way. Assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks, Smildiff. I'll keep an eye out. So that's what gratitude sounds like. And don't let anyone push you around, okay? If you say so. Thế ra mình có thông tin, mình có rồi đúng không? Already got enough bitter leaf. Just need to hunt for some wild meat and grab a metal panel from a scrounger pile. Ah, hello again. How goes your search? About that. Đủ chưa? À thôi, chưa có. I should be going. Right. Cái này máy tính mình nó đổi màu. Mình nghĩ tí là mình sẽ phải mình sẽ phải tắt game đi một tí anh em ạ. Chứ còn cảm giác kiểu game đang thiếu ổn định. Từ chắc mình sẽ phải tắt game, tắt tạ game đấy, lại từ đầu. Game đang hơi thiếu ổn định tí. Đợi mình tí nhé, để mình tắt game đi đấy. Tí xinh tí tranh thủ lúc game đang bật. Con này vào game công nhận là nhanh thật. Con này mình khuyên nếu anh em chơi thì anh em nên cái gì đấy, khuyên là nếu anh em chơi thì anh em mua, nên anh em nên cài hết ND nhé, thì nó sẽ mượn nó rất là nhiều đều đấy. Nghĩ ra ngoài chuẩn bị làm những cô dần đi. Ôi. Có đồ gì? Thế còn kia có phải còn respect không? Guess it's not gonna hurt it much. Đúng rồi, chính là nó đấy. Đây acid đây, cùng acid này. Ủa. Con này chính là con ấy đấy. Ủa, con này chết rồi.
Con này chỉ thích dính mẹ axit. Thế mình phải ra chỗ kia à? Is that a tripwire? Cái gì đấy? Chip vải đâu ấy? Wait, whole area's rigged with them. It's always something. Hold tight. I'll see what I can do. Ok. Ở đây. Úi xồi ôi. Sao? Ok, bị dính mẹ rồi. Ok, ô ok, đang choáng kìa. Nhanh. Rồi. Con nào không nhỉ? Con này công nhận chơi trên 6 FPS là mượt thật. Chơi bắn nó dễ rất là nhiều so với việc chơi trên PS4. Kia này đấy. Kia chắc là cũng định đi săn đấy nhưng mà cho em xin tí này nhé. Thế hết. Ủa, vẫn còn à? Chết. Mẹ hôm qua nhìn tháo ra kia làm gì? Thế học sao? Ui. Ui. Mẹ nó hơi sớm, từ cái đéo nào nó không, nó khốn anh em ạ, nó không ghi vào đấy. Đi vào đây, dám đây đi mày. Thấy chưa? Ok. Tưởng hết rồi ấy. Thank the forge you showed us. Tripwire's handy, but machine hunting's a youngin's game. Come on over. Let me give thanks proper like. Đâu? See you're a practiced hunter. Có vẻ như cô là một hunter khá là giỏi nhỉ. À, có vẻ có việc là cô giết bọn này không giết chúng khá là nhanh. À, Việt Nam, Bristleback là Việt Nam. Scrounger cũng ở đấy nữa để mà đi thám thính. À, chỗ đó khá là nguy hiểm đó. À, vậy là đối với các đấy Việt Nam, hẳn chắc chắn là vậy rồi. Cả thung lũng là đều nhiên đều có bọn chúng hết. Nếu mà cô muốn đến, à ngon quá nhỉ. Đây là một cái thứ, đây là một cái chip caster tôi làm, khá là miễn phí. Kinh quá nhỉ. Splatten. Did something happen in chain scrape? Well, like someone. Ai đó hả? I don't follow. Tôi không hiểu lắm. There's this sack of wet dirt. Olvend. À, đó chính là thằng Olvend đấy. Elderman of chain scrape. Nghĩ là anh ta là kẻ đứng đầu. Nhưng mà ai cũng tin tưởng anh ta hết. Back when I had a place in town, he took a real interest in my wares. À, khi mà tôi quay lại thị trấn thì Kept pressing for the Olvend discount. à, luôn là anh ta luôn thuyết phục cái việc là Olvend discount, nhưng mà tôi nói không, anh ta không, ông ta thích cái đấy lắm. À, tôi nghĩ chuyện đó đính chính vì cái điều mà có nghĩa là cái thằng Olvend nó tuyệt vời, nó đốt cái bookshop của ông này, nên là từ đó là hai người kết bạn nhau luôn. I should get going. Thanks for the tripcaster. Oh, you're
Blasting bristlebacks. I think I'll head down to the hunting grounds. Ok, tôi nghĩ sẽ qua lại cái chỗ hunting ground thôi. Come by later if you want to try it out. Maybe. After I get things under control. So Aaron headed south. Should be able to pick up his tracks with my focus. Ok, bây giờ mình có chiếc caster anh em, nhanh vãi. Sườn có chiếc caster khó. Caster này caster điện. Cái này sẽ khiến cho con đấy sẽ bị dính shock. Mình có thấy đồ mà. Đây. Bị kêu nhỉ? Phải chuẩn bị cái gì? À, tìm cái tìm cái rồi tìm cái tung tích của Aaron. Tracks. Maybe Aaron's. Đây. Vanguards. Ui dồi ôi. Kêu làm gì ấy? Some ruin from the old world. I could find something interesting inside. Ê. To override machines and programs. Kêu làm gì? Con này con trâu anh em, trông nhìn giống con lợn rừng to ấy. Chết rồi. Nghe cái mình dùng kia. Sao này? Ôi vãi, bị đè à? Từ. Ồ, bị chân nó đè xuống. Mày nhá. À, cảm ơn cô rất nhiều. Aloy được rồi. Aaron mentioned you're not one for fancy titles. You're Vanguard. À, cô là người Vanguard à? If we can get rid of these bristlebacks. Captain said to keep an eye on chain scrape, then these ugly lugs showed up. Gave the first one a good beating. But didn't quite have time to roll out of the way when it fell. Told you it wasn't a good idea to eat that much before heading. Tôi đã nói rồi, cậu không nên ăn nhiều trước khi ra ngoài mà. Probably get going. Now, if you see any more of these bristlebacks, I'll make sure to roll out of their way. Nếu mà cậu nhìn đến bristleback nào này, cậu nên ấy. Cái gì? Stay safe, Aloy. Smoke bomb à? Nếu mà chạy, cái đấy là chạy. Ok. Smoke bomb này mình chạy nếu trường hợp nó đuổi mình ấy. This ruin looks like it's barely holding together. There must be a way to get inside. Ui dồi, chưa khu này đâu, cũ đấy, từ từ mình vào đây xem có gì. Cái kia có cái gì à? Okay, what do we have in here? Chỗ này có ghế này.
Nào đây. Chỗ này có cái gì đấy? Mình tìm đường lên rồi. Thế mình sẽ phải dùng này. Right on top of me. Đây. Key à? Looks like this door needs some kind of key module. Maybe there's one in the ruin? Chỗ nào ta? Này có thể nhảy sao? Great. This should be useful. There's data here. There's a code for the locked door in this data. Code à? But I still need to find a key module. Thì phải có một cái key ở đây nữa. Cái này giống kiểu mà gọi là đi đào vàng nhỉ? Đi tìm ấy. Nhà lên. Chắc thế. Không phải. Này chắc thì là đây à? Làm xin này. Bây giờ làm nào? Này giống kiểu mình đi đúng kiểu mình đi giải đố ấy, phát đấy là giải đố. Này nó đổ ở dưới này chắc có lý do nào đó thì mình cái gì đấy? Hiểu. Thế thì hiểu rồi. Đây, kéo này xuống đây. Đấy, đi này lên. Trèo này lên đây. Cái đấy như để đi ra. Đấy đúng không? Này, cái này kéo ra này. Không được. Không phải nữa. There's more of the ruin down here. Where to now? Tiếp. Có gì ở đây cả? Nhau đây trong. Đâu được. I can't reach the ledge above now. Guess I'll have to find another way up. Chắc ở trong này có cái gì đúng không? Đây. Chết rồi. Down here. Này đi lên nào. Chắc chắn là phải có cái gì kéo xuống. Từ từ. Nhưng mà chỗ này mình lên dưới thì mình không thấy cái gì cả. Cái gì đây? Chạy đồ thôi.
Ôn ở đâu thế? Hãy lên đây. Chắc rồi đấy. Đây, nhảy xuống đây à? Down it goes. Đây. Cát này ra đây. Những trải nghiệm con trải nghiệm là ở trên PC mà 60 fps thì con game này ok hơn. Hơn là chơi trên 30 fps ở trên PS4, chơi 4 chơi nó đỏ. Khuyên là anh em không nên chơi con game này trên PS4 nhé. Kể cả con này lên PS4 thì con này khuyên anh em không chơi. Nó rất là gọi là chung là nó khổ. Đâu nhỉ? Đây. Xuống đấy đúng không? Đừng nói chụp vai rồi. Key module. Chết rồi. Chết rồi, mình nhớ là mình đi nhầm đường. Có khi rồi, bây giờ mình sẽ phải ra ngoài thôi. Này chắc tìm một cái gọi là cái start gì đấy thôi đúng không? Đây đường này. Game rực rỡ quá. Đây em đây. Okay, let's see if this key fits. Thấy chưa? Em được tốt à? Looks like this needs a code too. Sure. I think some of the data I picked up might help. Mình còn chưa có key. Đâu nhỉ? Ở đâu ta? Chết mẹ. Không nhớ. Vậy quên đấy. Chết này được, rất thú vị. Cách nào chết ở đây không còn vào. Từ mình xem ạ. Nó cũng lắm. Ok. Mình xuống đây rồi, mình phải đi bên kia. Này.
Đây, 105 không? Từ number backspace. Nope. À đây. 1 này. 7. Không. Nào. Xong rồi. Thải mình chu sứa vào mình lấy nhanh nhỉ. What is this thing? Better keep it safe. Maybe I'll The figure out Dawn. what to do with it later. Được làm rồi. 3 điểm skill point, từ từ. Nâng. Này ngon này. Caster. Đây là cái gì? Đây là Valor à? Hay chưa có, mình chưa có Valor. Đúng này. Ok. Rồi, đi tiếp thôi anh em ơi. À, save game này. Có con nào chết kìa. Em ơi. Úc sổ rồi, một viên chết luôn. Quick kill anh em ạ. There's the quarry Thurles mentioned. Gì đây? You picked the wrong tape for sightseeing. À, đây là khu mấy người tập kích ở đây à? Ây da. Đây à? Thì bạn mấy cái axit sẵn đi. Can't override that now. Need to get data from the cavern if I can find one. Cao quá. And it's full of bristlebacks. Đặt trap đây. Mẹ nó ra phá hết trap mình rồi. Ôi ôi. Vỡ hết rồi. Ôi. Nào. Mày dữ quá. Còn nó chết. Mà 2 con nữa cơ mà. Ây da. Đau quá.
Mình có cái này. Now's my chance. Incoming. Ấy à, con chơi lửa kìa. Còn lửa. Xảy. Ui, đau thế. Hít chúng nó đã. Úi xôi, một con nó chết này. Đấy, chứ con yếu nhất thì trước anh em ạ. Thấy chưa? Còn kìa. Con này phải sợ băng em, trông ngoài con lửa. Sao bách nhiều con nhỉ? Nhiều thể loại con ấy. Đạn rồi. Tiếp em làm kịch quá. Ui, đâm mẹ mà nó rồi. Hút đau quá. Đâm mẹ gấy rồi, cay thế. Chết còn đấy không? Nào chạy ngay. Sao? There. Quarry's safe.
Xong đấy. I don't know what the Nora's doing out here, but consider yourself old. We tried to hold off and wait for the vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? Và sao We không? lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chainscrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. Kiểu không yên bình được ấy. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Alvin's claim. Và ai làm việc theo lệnh của thằng Ovot à? But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dump before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. Không biết. At least not yet. I need to get going. Stay safe. Ok, cứ vào an toàn nhé. That might actually be possible today. Nếu mà không có cô thì mọi chuyện sẽ không như này đâu. Như không phải ngay đâu. Coin. À, mình có coin rồi đấy anh em ơi. Coin để nâng cấp nhân tố đấy. Làm công nhận cái này nó có nhân tố. Ghế chụp nó. Với game này anh em thấy là mình đang check CPU ấy, con này ăn khá là nhiều CPU nha. Vì con này là kiểu là cái hiệu ứng ấy, cái chuyển cảnh nó đang khá là nhiều. Nên anh em thấy là nên là khi mà em chơi con game này mình nghĩ là em cầm con CPU là ngon hơn tí. Ít nhất thì anh em nên nếu mà là dùng Intel ấy, thì anh em có thể dùng con như là con 6 nhân. Ví dụ như là 15.000 12.000 100M, 15.5 em 100M thì nó sẽ ổn định hơn. Hoặc là ở 12 100M là mình nghĩ là đủ. Và cái gì nhỉ? Và nếu còn là Ryzen thì anh em thì mình nghĩ là nên ít nhất thì nên là 3600 Ryzen 5 3600 ấy. Thì nó sẽ ổn định hơn, bởi vì những con 6x6 luồng ấy, 12 luồng ấy. Và nó thì con này mình nghĩ con game này cần nhiều core thì nó có thể chạy được mượt, chứ con này nếu mà chơi con nếu mà mấy anh em mà i3 thì mình nghĩ cũng sẽ vẫn chơi được thôi, nhưng mà nó sẽ không ổn định đâu, nó sẽ bị gọi là trổ sụt đấy, bởi vì nó i3 mình nhớ là chỉ có 4x8 luồng 4 nhân thôi, nên là nó không được mượt cho lắm. Nếu mà anh em dùng được anh em có CPU nào nhiều có 6 nhân trở lên hoặc là 8 nhân thì càng tốt. 6 nhân là tối thiểu. Ví như mình đang dùng 6 nhân này 5x thì vậy là đủ để mà chơi một cách thoải mái nhất và không bị trôi sụp. Bởi vì khi mà mình check trên Back Manager mình không dùng Afterburner thì con game thì con CPU đang tận dụng khoảng hơn 60% xử lý. Nghĩa điều đó chứng tỏ là con game này nó
nó ăn khá là nhiều vào vật cứng CPU, không phải mỗi GPU đâu. Và mình thấy là không chỉ mỗi con Horizon đấy đâu, mà ngay cả một số những game mà Nixis port lên thì nó đều ăn rất nhiều CPU. Nên là anh em thấy CPU càng mạnh thì con game này chơi càng ổn định. Đây rồi, tìm được đội anh Aaron rồi. Đây à? Đây là con sói này. Kinh quá vậy. Ngầu luôn. Rồi. This is what I was forged for. No ledgers to fill. No boring mid-afternoon patrols. Rồi ôi. Kinh nhỉ. Solo luôn mà. Ui. Sao? Chết luôn mà. Kinh nhỉ. Aaron chụp kinh phết. Chỉ có một cái búa đấy thôi. À, Aloy, đầu tiên nhìn thấy Aloy. Đấy là tận kia. Ôi, sổ rồi. Ủa xong rồi gãy xương rồi. Ôi. Ồ chạy đi, không mẹ nó hút cho đau lắm ấy. Này mình phải xử lý rồi. Stay where you are. I'll handle the rest. Hai con này nhá, đéo phải một con. Bristlebacks have acid canisters on their backs. It should trigger a chain reaction if I hit them with acid arrows. Đây đủ không? Úi xổ ơi. Chết nhanh vậy. Rồi, dụng con sói kia ra đây em ạ. Ra đây, có đi mẹ. Ủa. Thôi em chạy. Anh phá đi em chạy. Ồ. Đây là xong. Đấy không? Rồi không modify đâu, mình nhớ con game này ngay đầu game nó không cho những kỹ không cho modify. Ồ, vậy mẹ sực sườn. You did the hard part. I just took care of the stragglers. Tôi chỉ giết những cái đứa là vật thôi. Nhưng có chuyện ok không? Vẫn đau. À, tôi không sao. Ồ, húc thế gãy xương đúng không? À, tôi không muốn cô thấy cái này để thấy tôi tàn tạ này đâu.
Tôi muốn gặp embassy, nên tôi sẽ đến phía tây. Những gì tôi đến là tôi làm ở khu tuần trước. Những gì chúng ta làm nó không khiến cho cái chuyện đấy nó kết thúc. Chuyện đấy chưa kết thúc đâu. Chuyện này nó chỉ làm chậm thôi. Well, that's great. I mean, yeah, not the threat's not over part. Nó không phải kiểu muốn chiến đấu à? But hey, whatever you're up against, your spear, my hammer, just like old times. Tôi cần gặp về đại sứ bây giờ. Tôi không thể đợi tôi không thể đợi cậu hồi phục ở đâu. Nếu mà cậu bị thương thì tôi cũng sẽ làm một mình thôi. Chuyện này sẽ tốt hơn nếu tôi là một mình. Hay nhỉ? Mình hay nhỉ? Erend! I hate to interrupt the romance, but I'm pretty banged up here. Don't blow your blaze, I'm coming. This just keeps getting better. Khổ thế. Listen. I'll go to Baron. Tôi sẽ đến Baron Line để đến Baron Line luôn này để hồi phục. Nếu cậu muốn gặp embassy thì cậu sẽ phải đến cậu sẽ phải gặp Student Paradis. Tôi biết anh ấy. Thanh niên này gọi là chưa thông hành mà. Và như tí thuyết phục thanh niên là xong. Tôi nghĩ đây là một cái cách kiểu chào mới đấy hả? You? Sorry. That'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, forget it. Chuyện này quên đi. Không có gì đâu. Vẫn thích hả? Chuyện này kể có cái gì đấy nhỉ? Ok, không sao. After the battle at the Spire, you took off. You left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought. Trách Aloy vì kiểu là sau cái trận chiến đấy thì tự nhiên lại biến mất. What kind of person does that? Tức kiểu là người làm như vậy. Thôi. Cảm xúc thôi. Aaron, tôi xin lỗi. Chuyện này không dễ dàng với cậu khi mà tôi rời đi. Những gì tôi làm là sự sống trên trái đất là đang gặp nguy hiểm và chỉ có tôi có thể cứu được thôi. Và mọi thứ đều sẽ chết nếu mà tôi không thành công. Nó không có máy giết nào. Kiểu như là việc hồi phục Gaia là chỉ có mỗi Aloy là thôi mà. Erend, by the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Baron Light. Tôi nghĩ tôi nên đi với cậu ở Baron Light. Needed elsewhere, obviously. Dỗi rồi. Tự đi một mình. Dỗi. I said we're good. I think I've cleared out most of the bristlebacks. Valley should be safe enough to travel. Ok. I'll go give Waddies the good news. Rồi, mình sẽ báo cáo thằng Body đấy. Nó dọn xong rồi đấy. Bây giờ thằng này vẫn đang ở đấy mà không đi đâu được. Ok. Thì về thôi. Khiếp, chúng nó leo lên đây. Cái gì đấy? Relic Rune à? Cái gì? Con gì đấy? Con này bắn không? Con mèo à? Thôi, con này bắn mèo anh nhá. Con đấy, con trồn đấy chứ. Mèo đấy. Mình nhìn con mèo thật. Chết rồi. Đồ gơ. Biết có override không? Override con này có lái ở đâu mà. Con chó ấy nhưng mà mình biết, mình nghe cái giọng với con chó sói.
complete rồi. Unknown. Từ trước khi mình lên đường mình xem chỗ unknown này chút. Mẹ lại bấm nút cái đấy. Cái gì đây? Vãi, cổ à? Mình từ từ biết mình có overdrive con kia. Mình có overdrive con này để mình có phương tiện đi charger rồi, con charger rồi. Đó phải con này nhá. Vào đây em, anh muốn overdrive em á, ra đây. Thì nó cũng ngó. Con này con ngựa ấy, con này giống kiểu con ngựa. Rồi, nào đây. Đi anh em ơi. Ta không đánh nhau cho mày nhá, thôi. Time to get Wadis to Barrelight. Cửa được ra nhỉ? Mình thấy có chỗ này có hai cửa mà đúng không? Đây, được ra đây. Đây, nói chuyện thằng body đấy, ta xong rồi đấy. The way to Barrelight is clear. Rồi, con đường đến Barrelight đến đã ổn rồi. I will move only when the captain When I've says. cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. Nhiệm vụ của captain thôi. Ổn không? Banged up, but breathing. And Nhưng waiting up vẫn ahead sống. for you. Rồi nó đợi ông đấy. I shall not be moving anywhere until the whistle has sounded. If it is not safe for them, then it is not safe for me. Fine. I'll make sure the whistle gets blown and Sợ then chết I'll à? be back. Hear that? We're not leaving yet. Unpack the cart. No, I'll be right back. Don't get comfortable. Đừng, tôi sẽ lại, đừng có mà thoải mái nha. Nói chuyện thằng Ugun nào. Ulvund is supposed to be in charge around here. Guess I should talk to him to get the whistle blown. Chuyện thằng đấy để mà thổi có nghĩa là thổi cái gì? Thổi gì nhỉ? Nó chung là báo hiệu cho việc là được đi đến Barrelight là ok rồi, ổn rồi. Bây giờ có thể đi, mọi người có thể đi được. Đấy, báo hiệu như thế thì mà mọi người có thể đi được. Báo thằng Ugun như thế, xếp này. Yeah. Oh, drop the act. We all know it was the Carja who let the bristlebacks into the valley, sent them straight through the gates of barren light. What do you want, Ulvund? Some kind of payment? My dear magistrate, you think I can be bought? If you want that whistle blown, all you have to do is have your soldiers remove the bristlebacks and sign the concession decree. Xong rồi. Khỏi phải gửi quân. What other choice do you have? Hi. Hi. Savior, what auspicious timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. So,
The savior herself. Walloper of Derval, gutter of youth. Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics, my fierce lady warrior. Olfant Freeholder, at your service. So, what could have dragged you away from the fine silks and wine of Meridian to this smudge of a settlement? Your saviorly attention must be needed elsewhere. I'm here for the embassy and Đến đây để mà Why, by the forge. Ah. Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. phải. once I've dealt with any problems around here that need my saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Got to get rid of them if you want that embassy to take place. Xong rồi ông ơi. Well, let's get to it, hey? And off you go. Not so fast. Không nhanh thế đâu. You ordered the work stoppage? Indeed I did. We're laborers, not soldiers. Until the Karja clean up their mess and give us the fair deal we deserve, I'm not risking Osseram lives. Fair deal? You mean your concession decree? It's not my decree. It's on behalf of all the good Osseram laborers of this land who do all the back-breaking work, while only the Karja reap the rewards. All we're asking for is the ability to share in this prosperity for a land worked by the people, for the people. Right. Then just how much would be your share? Only an amount appropriate to my contributions to this community, of course. Kiểu như là thanh niên này muốn có một có nghĩa là thanh niên này tin, thanh niên này quan điểm rằng là những người Osseram là người làm việc, gọi là người chuyên gọi là cống hiến làm việc, không phải là người gọi là không phải là người liên quan đến chiến binh. Họ làm việc nhưng mà những người dân ở Katja đều gọi là nhận, nói chung là nhận những cái khi mà có nghĩa là họ làm bao nhiêu thì người Katja đều lấy bấy nhiêu. Đây là thằng Hovo này nó muốn có một cái gọi thương lượng để có một gọi là xây dựng cộng đồng này, thương lượng để có lấy giá. Ok. I cleared out all the bristlebacks. Oh, you did. Tôi đã lấy rồi, xong hết rồi. Time to blow the whistle. Đến lúc tuổi ấy rồi đấy. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again. Shouldn't take more than a day. Lại mất thanh niên này, lại mất câu kéo nhỉ? No. You Không. blow the whistle. Ông nên thổi ngay bây giờ. Innocent Osseram lives we're talking about here. Surely the delay. Either you do it now or I will. Nếu mà ông không làm thì tôi sẽ làm. I knew you could do it. Friends, gather round. Sợ ngay. The savior of Meridian has done it again. The bristlebacks are defeated. You. What? Sound the whistle. Chain scrape is open for business. Yay. Yay. And Ulvund has agreed to personally pay every worker their lost wages. Yeah. That's more like it. Rồi như thế chứ. Woo. Yeah. Yeah. Don't you have an embassy to get to? Yeah. I guess I do. Rồi. Ổn chưa? Ô. Rồi, bây giờ là khi mà mở thông đường thì bắt đầu là mình có thể buôn bán các kiểu rồi đấy. Brought out only the good stuff for you. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. You haven't done anything useful like getting rid of any bristles, Of course. have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Ok, để xem mình có đồ gì không. Xem ông này có gì không nào. Hay quá nhỉ. Con này có cả cung lửa này. Phe. Con này có cung lửa. Này là Fire Hunter, con này là cung nguyên tố thôi.
Warrior Bro mình cũng không thích cái này lắm. Thì mình mua số này đi. Ok. Come back anytime. Now can I get this fixed? I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. Why don't you bring that bony ass of yours over here and say that again? Đây. Awesome. Nora Huntress này. Cái này compare được cái gì không? Nora Anoint. Power attack. Con này ngon. Nora Hunter Fire. Con này là lửa. Con này được cái thủ ngon. Đúng không? Awesome Explorer. Bị sold out, không cho đấy, tôi dùng. Cái bố này đi nhỉ? Ok. Spend đi, nâng cấp chút thôi. Nghĩ nâng cái này lên. Nâng cả Hunter này nữa. Tí đang nhỉ. Được đấy. Nâng cái này nữa thì mình sẽ skill improve. Ok, cái nâng tạm này đã. Ok, xong. Sau này sẽ có những cái bộ ngon hơn. Bây giờ mình lại chơi đâu. Giờ cứ chơi chậm chậm thôi. Game này dài mà. Ê ông kia, xong rồi nhá. You heard the whistle. Nghe rồi đó, đi thôi. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Baron Lightwaddy's. Tôi đến đi Baron Light đây. Said captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you there, Aloy. Có thể đánh lặng này xong kéo cái gì? Mình sợ chết. Đấy, thanh niên này là thanh niên duy nhất có thể gặp thanh niên này là ông này duy nhất có thể để dẫn mình đến với khu đấy. Well, now that that's done, Xong rồi. the embassy can finally get underway. Ok, mình đang skill tí nhỉ. Sau này mình có thể nâng được ba lo không? Này là tăng ấy. Rồi. Rồi. Này sẽ
thể đánh rồi sẽ ok hơn. Ok. If I can get through it, I'll be able to track down Silence, Hades, maybe even a Gaia backup. Guess I could head straight for Barren Light, or poke around the Daunt some more first, and maybe take Petra up on that drink. Why else would one leave the glory of Mainsborough? Hình như là cái quest này ấy, mình cũng muốn đây này, the Wild Mist. Qua đây cơ. Ok, giờ chuẩn bị cái xe ra đấy. Đấy làm nốt nhiệm vụ đi. Đây làm nốt nhiệm vụ hôm này đi. Gì? Vãi. Miracle Berry. Đi. Đi em ơi. Xem là bên có gì không. Stay here. Đéo đây chỗ này lắm ấy. Từ từ mình xem có phải quét này không nhỉ. Tàu đấy. Đầu đây em. Đầu gặp phải mình cũng biết đấy. Đấy. Tìm cái con gấu ở đâu, tìm con rừng ở đâu. Kìa, vừa thấy một con kìa. Cho tôi em. Một con. Thấy trong kia có cái kia trông cho hình như là cho mình máu đâu, mình nhớ thế.
Ra đây xem nào. Trong này không có mấy con lợn rừng rồi. Gặp mấy con cái kìa, một vãi. Rồi, các anh đang đánh à? Scavengers. Maybe so I could find a metal panel in one of those scrap houses. Ủa? Ây da, đau quá. Thu con mẹ ở dưới rồi. Quá, mình không biết mình quên mất cái chiêu đấy. Mấy kia đâu ấy? Chết rồi. Rồi. Sao quả đấy bắt được nhỉ? Ảo thế. Now to look through the scrap piles for a metal panel. Ôi mấy anh chết xứ ở đâu nữa. Khổ. Tội anh vãi, mình không cứu được. Thôi, dùng shop cay nhá. Send this to my stash. Ok. No metal panel. Better check another scrap pile. Nó ở đâu? Bây giờ là mình đồ bách là gì đây? Biết là đâu luôn. Bán đi thì bao tiền? Có đâu nhỉ? Thôi anh ơi, đừng chạy anh ơi. Anh lợn đây. Thôi anh, đi nhá. Chứ có gì kìa. Chứ có gì bên dưới. Từ còn một cái này nữa.
Thế là hết rồi mà. Chắc là phải đi thêm xác. Này mình lấy chưa? Lấy rồi đúng không? Trời học lấy rồi đúng không? Chưa. I think I have everything I need for milk. Okay. Good Đi đâu? thing too. I can use a decent meal. Nào đi em ơi. Nhưng mà cái lại spawn ra kìa, cày thế. Thôi nhá, em không chiến anh nhá. Thôi. Easy there. Be welcome, Outlander. Go there. Để vào đấy bắt đầu CPU nó nhảy lên như điên luôn. I happened to receive another visit from Olven himself. He was pushy, but I stood my ground. And dare I say it, I even got my own back. Yes, I did. I'm listening. When I made his meal, I used 3 pinches of salt instead of 2. Each journey begins with a single step, I guess. I think I have everything you asked for. Then just as you have inspired me, let's see if I can return the favor. Time to cook. Đấy, ok đấy. Hợp lý luôn, đúng là mình ăn hợp lý luôn. Đấy, phải ăn tí chứ lên đường. Mild, if that was inspired. Next time you want the best provisions, you know where to find me. And your next order of any dish will be on the house. Thanks. And don't forget to stand up for yourself. Funny you should say that. As it happens, I'm already cooking up my next portion of resistance. Hope to see you again. Đó. Vì là mình có được hưởng mình được hưởng tăng tối đa máu. It might be a good idea to stock up on some food before I head back out. And see what else Mildov's cooking up. Well, I hope a bristleback tripped him up. Rude. Oh yeah, sure. Get around it. Ignoring me again? Even the savior needs some battle practice. Today! Rồi, đang đi rồi anh em ơi. Ain't that the savior? Game này thì mình đang chơi bằng tay cặp PS5 cái dòng đồ sen ấy, nên là nó được thừa hưởng tất cả những cái công nghệ của PS5 lên đây, ví dụ như là haptic trigger, là haptic feedback.
Nên là anh em chơi ở đấy rất là sướng. Đi đây mày. Lên Meridian đây. À lên Ben Line. Đây. Đổ hết một bánh. Game tự điểm. Đấy, anh em tìm flex chưa? Đây gọi là blind. Game này nó gọi là blind. I'll leave you in the dust. Đấy đúng không? Ben Line này. First, I could resupply at my stash. Might be worth taking a look around too. Gì đây? Savior, tell me, are you seeking passage into no man's land by any chance? Chắc chắn rồi. Why do you ask? Well, to hammer it plain. Nếu tôi muốn nói hẳn ra là có rất là nhiều kho báu ở đó. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. You're not afraid of the Tanakh? Không sợ như người Tanakh à? Sợ chứ. Nhưng mà tôi đã vận hành tất cả những cái giao dịch ở và Lai là gọi là cổng đầu tiên. I was hoping your arrival meant they might be opening soon. I've got a business to run after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Kiểu là muốn được thông giao ấy. And keep us in mind. If you do manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. We'll buy any scrap you've got on you. Anh à, kính quá nhỉ. Kiểu là ông ấy sẽ mua tất cả món đồ của mình ấy. Nếu mà có thể mở cái cổng kia ra. Bởi vì cái cổng đấy là rồi hiểu. Nó không phải mỗi mình đâu, mà rất nhiều người rất muốn mở cái cổng ấy ra rồi. Kinh nhỉ, xem nào. Có gì không? Xếp. Knockdown, snapshot. Con này cũng rất cần thiết đấy. Xem có xem là cái gì không. Bạn mơ đi. Shelling for metal shot. Yeah, bạn đi khá đấy. Snapshot bow cái này cũng được, nên mua. Equip cái này vào đây. Nó rất quan trọng cho việc là mình đánh và tìm yếu nó đấy. Thêm một toilet. Knockdown vision blow là cái này sẽ aim vào led để nó ngã xuống nó sẽ có cái knockdown thì knockdown cao hơn. Thế thì giờ mình chơi mình cứ bắn một cái thân của nó và do đó ngã, cảm giác kiểu nó vô dụng ấy. Nhưng mà nó nghĩ mình đéo mình bây giờ mình đọc kỹ thì thấy thế. Mình chơi game nó bây giờ đọc chán thật sự. Cái gì? Check pick up. Cái này là ấy à? Kiểu bán đồ ăn. Quần áo đâu?
xem quần áo người mới không. Nora Sentinel. Chụp thường không đẹp lắm, nhưng mà được cái tỷ lệ nó cao anh em ạ. Này có phải có cái Stripe Tipper Circulator không? I am always open to trade. Con này nó cấp nhiều nhỉ? Nhiều tỷ lệ cấp vãi. Được đấy. Tăng này lên. Đi. Đi. Được đấy. Looks like he's had a few. Đi làm sao này? Xavier, I need your help. Đi làm sao này? Sao đây? Xavier, you're my last hope. Cờ hiệu trước của tôi. She's Meridian's savior, not yours. It's just Aloy. What do you want? Please, no one will listen. But the Eclipse. Eclipse? They're here in the Ở đây à? Really, Conover? Aloy's the one that defeated them. You're bothering her with this hogwash now? Some of them must have fled west after the battle at the À. Có thanh niên này biết Some này. of our sentries, Lorovic, sneaking off to meet with one. I tried to eavesdrop, but they spotted me. And then Lorovic tried to kill me. I fought back. It was him or me. Unfortunately, there's no hard evidence that connects Lorovic to the Eclipse. Lorovic. And since Conover doesn't deny killing his fellow soldier, Nozar sentenced him to death. What makes you so sure Lorovic was working with the Eclipse? Well, I was too far to hear everything. Hmm. But I heard them both say the word Eclipse. It's not the most outlandish claim I've heard, but it's up there. Crying Eclipse is a convenient way to dodge a death sentence. If I have to die, so be it. But if we ignore this threat, others are going to die too. Why don't you believe him? We combed the woods, searched Larovic's bunk, searched it again, didn't find anything. Look, Conover's a good man. I don't believe he murdered Larovic in cold blood. But Nozar only listens to facts. Dead. And that fact is, Conover killed his fellow sentry. Vai. He doesn't deny it. Không, có nghĩa là... No, but more And Eclipse are out considering there. there's no evidence backing up this Eclipse story, well, we can't question a dead man. Nozar's on edge with the upcoming embassy and doesn't want distractions. But hey, if you find a bunch of Eclipse soldiers hatching an evil plot in the woods, please do let us know. The meeting you witnessed. Did you hear anything else? Có nghĩa là thanh niên này gặp được bọn Eclipse. But the clearing where they met is just east of here, across the river. A dozen soldiers have already searched it, Conover. There's nothing there. I can see things others can't. If the Eclipse are in the Daunt, I'll find them. Thank you, Aloy. Sun bless your search. Don't get your hopes up, soldier. Nghĩa là bọn này cũng giữ bí mật gì đấy. Mình phải tìm được, chỉ có mình có thể nhìn được thôi, bởi vì là cái focus mà. Ô, thanh niên đấy này. Gentlemen. That's our cue. Chúng ta phải đi thôi. Thanh niên này anh nghiện rượu các kiểu rồi. You taking the edge off? Cậu khỏi chưa, có đỡ hơn chưa? I'd ask you to join, but who'd be left to save the world, right? All right, now let me guess. You're in a rush, right? Đi, có chuẩn bị đi được không? Whatever you need. À. Ask away. Thì muốn nói gì nói luôn đi. Nhưng mà căng thế. Esa. I was wondering if you were able to lay Ursa to rest, like you wanted. Yeah, we did. Just seen the crowd that showed up to pay their respects. Half of them owed her a favor, and the other half owed her their lives. In the end, everybody drank. That's the rowdiest funeral since since ever. Feels like she would have liked that. Yeah, damn straight.
Damn straight. She would have put them all onto the table. How have things been since Thì I... mà mọi thứ thế nào rồi? À, Yeah, not bad. không tệ đâu. Vanguard's going strong. À, cộng đồng con khá là mạnh, còn khá là ổn. Battle with the eclipse. I took a month to bury Ursa in the claim. But when I got back, I got the assignment to babysit Voidis on his way to the embassy. I thought that'd be a cakewalk, so of course things went sideways. Tôi nghĩ là chuyện này dễ, nhưng mà chuyện này nó khá là tác dụng. À, có chỉ vì ấy thôi, tôi đủ thông tin thôi, không phải là do cậu đâu. Thôi xong rồi. Thì tôi đi dần đây. À, đừng để tôi dừng cậu lại. Cậu chắc chuyện này không? Giải cứu thế giới hay là... À, chuyện này có vẻ khá là lớn để cho một người. Aaron. Can't blame me for trying. I guess what I'm really trying to say is... À, tôi chỉ muốn nói là nếu mà cậu muốn cần tôi thì tôi biết là cần tìm ai rồi đấy. Tôi sẽ nhớ mà. Be careful out there, Aloy. À, đừng hay là tận nhà Aloy. Ok. Cái gì? Sợ như có cái cổng đấy lên nhỉ? Chỉ một crate à? Gì không? No one is allowed past this point. Commander knows our orders. Được rồi, tôi đi. Apologies, Savior. I can't let you pass. Lighten up, Paiv. You've got a thick wall of stone between you and the Tanakh up there. Yes, sir. À, cho đi vào đi dần. Long face, my boss. Sao mà dài thế? Are you in charge around here? Đây à, thanh niên này. Lào Gon à? That would be Commander Nozar. Nozar, không phải thanh niên này. The second in command. So, what brings Aloy of the Nora to Barren Light? Đây là người ấy thôi, người hậu cận vệ thôi. So I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. Luôn đã đọc mấy cái scroll đấy. Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own Có business. nghĩa là bọn Tanakh đang để ý ở đây à? À, nhưng tôi sợ tôi không được. À, đây là lệnh của chỉ huy. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. À, không ai được phép đi ra ngoài nếu mà không có ấy đại sứ. Trên đó marshal này. You said something about Tanakh's marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. À, họ là một cái nhóm quân lính. Ba quân cơ. They negotiate on behalf of their leader. À. And by negotiate, I mean stare down our Sun Priest until they concede. Paiv over here came face to face with them for the first time at the last embassy. À, đã từng nói chuyện với họ rồi. It was hot that day, sir. It was indeed. So what happens at these embassies exactly? Mostly trade and negotiation. The Karja offer tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tanakh return personal effects taken from Karja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however... À, một người đã đưa đồ, một người đưa thuốc à? Because the Tanakh, they're handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? Ah, so you've heard. À, thì cậu nghe rồi đúng không? Có nghĩa là đưa tù nhân à? Exchange has got everyone on edge. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. Ok, cái Nozar đâu? Where is this Commander Nozar then? If he's the one keeping the gates shut, I'll convince him to open them for me.
I'll take you to him. Ok, tôi sẽ dẫn cậu đến, tôi dẫn cô đến đó, nhưng mà tôi phải cảnh báo cô là có khi mà anh ấy sẽ không làm người dễ thuyết phục đâu, cho xem xét điều đó. This way. There's a lot of activity going on around here. The Tanakh tore down this place during the Red Raids. 2 years of labor. We still have a long way to go. The work stoppage and change scrape nearly halted our rebuilding efforts. But I hear a certain Nora got them back to work. I was just helping out. Tôi chỉ là người giúp việc thôi. I'm sure Ulvin was thrilled. Stand aside, soldier. Sir? There's the commander. Này, kia thủ lĩnh. Brace yourself. Giờ là nói chuyện thôi. Đây hả? How are we to hold an embassy with a tribe that can't even govern their own people? What more can you expect from barbarians? Ah. Aloy, was it? Yes. The one who cleared the valley for you? That Aloy. Aloy đấy. À, tôi rất trân trọng. À, giờ chúng ta đã chuẩn bị bắt đầu để Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first. Này gì nữa đấy? Shut up. Tôi đi. Why the delay? Tại sao lại đi đây? The Tanakh are a tribe composed of 3 À, Tanakh là một cái hội nhóm là bao gồm ba chủng tộc, ba chủng. Go find out what's wrong. Oh, this isn't some forgotten corner of the East where you come from, Nora. It's the Forbidden West. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the third clan arrives and the Tanakh horn has sounded. À, bây giờ là phải đợi cái bọn Tanakh phải đợi con kia nó thổi ấy cơ, thổi ra tín hiệu cơ. Bây giờ mình không thể đi được nếu mà ngay cả mình cũng không thể đi được. Đi luôn. Well, thanks, but I've waited long enough. Tôi đã chịu quá đủ rồi, nên tôi đi giờ đây. Chắc chắn là không rồi. Này, nói nhiều. Chắc chắn là không rồi. Cứ nói gì? Ủa? Cái này? Vo tí mình rồi. Rồi xong. Kinh quá nhỉ? Open the gates, please. Do not let her through that gate. That is a direct order. Sorry, can't do it. I'm asking nicely. Tôi đang nói chuyện tử tế đấy. Ồ, không cho vào. Hey, Var. Hi, Aaron. What's happening? You know, the usual. Aloy wants something. People try to stab. À, It's not gonna khi work. mà Aloy muốn làm gì thì mọi người đều cảm được cô ấy. À, bắt rồi à? Supporting fire? Yeah, I'm locked and loaded. Hey, Nozar. You stupid bastard. You think you got the authority? À, người ấy có quyền để giữ cái cửa đóng lại trước mặt người bảo hộ của Meridian nhá. À, người sẽ nghĩ thế nào nếu mà Sun Avot nghe được? Hả? Saving the world. Forget something back in Meridian? À, hay quên gì đó ở Meridian nhỉ? Doesn't matter. À, Just in time. tôi vừa đến lúc rồi. Đấy. So this tribe that Murad told us about, the Tanakh, we need their permission to go west? Yeah, well, I figured it'd be nice if they weren't trying to kill me the whole time. But this embassy hasn't started yet. We're just Chúng gonna ta barge in. nhưng cái chuyện đấy chưa, nhưng mà cái có lẽ chưa bắt đầu mà chúng ta đến rồi à? At least you have some backup. I guess I do.
Đây à, người kêu phải hộ kia đúng không? Tôi bắt đầu lấy một lát anh em ạ. Khi mà đầu lát vào nó chậm. Đẹp nhỉ. Cái gì cơ? Đây này. Ai kìa? Thực ra đây sau này thành quân mình đấy. Hold on now. Let's take it easy. None may walk this valley until our signal sounds. À, không ai được ra khỏi đây. I'm not Karja. Tôi không phải Kacha. Tôi đi tới đây thôi. Tôi đến đây để mà được trên đường đi tiếp. What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? Ây à. Người Kacha không thể lấy nữa đâu. Forget the Karja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. By turning back. Now. Hold! She's telling the truth about one thing. Cô ấy nói sự thật rằng cô không phải người Kacha. À, cô là người Nora của Savage. Tại sao chúng ta không nghe? Nếu mà cô ấy nói việc là cứu mạng sống, chúng ta không nghe? Sao lại cô tộc phải là độc độ của mình mà, gì đâu? A fearless red-headed Nora. You must be the so-called à, cô có phải được gọi là Saber Meridian đúng không? Chỉ là Eloy thôi. I am unyielding for Shav. Once of the Karja High Command, last of the army of the setting sun. You'll have to forgive my comrades. Tensions are high. À, áp lực rất là lớn. Delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. Tôi không đến đây để gây sự. Tôi chỉ muốn đi về Tây thôi. I might be able to help. Tôi có thể giúp cậu, tôi có thể giúp cô được. Tôi chỉ cần biết, nhưng mà tôi có biết tại sao. Và tôi chắc chắn rằng tôi hận điều đấy. How did you come to be among the Tanakh? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Are you sure you want to hear it? Okay. I guess we have time. Nói chuyện về câu chuyện của thanh niên này. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed. Of course. They committed unspeakable atrocities. Có nghĩa là chúng nó gây vũ lực luôn. Có nghĩa đây là lý do vì sao mà hai bên là mâu thuẫn này. Chắc là do cái người bảo hộ Sun King lần duệ của Sun King đấy. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hikaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. So when you met the Tanakh chief, you did something desperate. I kept my ears open as the Tanakh dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. Có nghĩa là họ nghe lời hứa. Flung me at Hikaro's feet, I demanded this right, called the Kurut. Kurut. Thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tanakh howled, but Hikaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity. He allowed me to participate in the Kurut. Little did I know what I was in for. Tôi cũng chả biết tôi đang rơi vào chuyện gì nữa. You said the Kurut is a Tanakh's trial by combat. Yes. But it is nó không phải là bộ tộc bình thường. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only the strongest survive.
À, họ là những người được tuyển chọn ở đấu trường trận đấu ấy, arena. I know more about that than you might think. Do you? Well, then you have my respect. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hopes for freedom, but Tôi muốn được tự do nhưng không phải là một lời đề nghị. Chỉ có một dịch vụ, chỉ có sự chấp thuận của ấy thôi. Ok rồi. I think I've heard enough for now. As you wish. Tattoo là sao nhỉ? I've never seen markings like those on a Karja before. The Karja see ink is decoration. For the Tanakh, À, there's much more. Chuyện này hơn thế. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. À. Looks like you've vanquished quite a few. Có nghĩa là đây là gọi là dấu ấn để tiêu diệt ấy à? Dấu ấn về việc là chiến công của trận chiến à? Chỉ là một nửa ấy thôi, một nửa hoàn tất thôi. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. Okay. Are you glad to be going back to Meridian? Này, thế là cậu có định... À, thế nên là muốn được quay lại phía đông. Được quay lại Meridian. Nhưng mà tôi muốn có một cái mục đích khác ở trong đầu. À, có nghĩa là nếu mà... They're not, as a rule. But these are difficult times. Muốn được quay lại Sun King lần nữa, muốn được lại Meridian lần nữa, để mà thưởng thụ một đời sống yên bình hơn. Thế do sao đến đây, đến sao là muốn được mở thông đường đấy. Rồi. You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. Nhưng mà cậu không thích có trả lời của tôi đâu. 6 months ago, 6 tháng trước, thì giờ sắp bị kết thúc ở Meridian. Cái mối nguy hại vẫn còn tồn tại. Tất cả cái nguồn gốc đấy đến phía Tây, và tôi chỉ là người duy nhất có thể ngăn chặn điều đó thôi. Tôi đã nghe rất nhiều tin đồn về cái việc là quân đội đỏ, quân đội ác quỷ các kiểu. Và I'll grant you this to serve as proof of your right to travel into Tanakh lands. A task so important, and it's just the two of you. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Phải có thêm loại người á. Okay. He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. Có thể là gây hao túng, có thể khá khó gần, nhưng mà đừng để chuyện đấy cứ mà mình. Your choice. You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tell him I sent you, and he'll listen to. Look, the Sky Clan's banner. Cái gì đấy? Này, bọn này đối thủ mình này. À đâu, không phải. Sky Clan cũng là một quân của Tanakh. No, I could only convince a few. He isn't yet aware we left. We have banners from all three clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Giọng giống ấy nhỉ? Sao giọng thanh niên này? Đấy, bắt đầu sao ho nào này? Not all Tanakh can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Thì chỉ có 2 bộ tộc đến rồi. The other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. Ok. Thế phải gặp rồi. Cái giọng thanh niên kia giống giọng của Cho nhỉ, Cho trong Red Dead Redemption 2 nhỉ. Giống vậy. Giống giọng của Cho.
Bắt đầu phải đọc đấy. Tuyên bố đấy, được không? As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Chết rồi. Đấy, để đối thủ mình đây. You who claim to be Tanakh. Regala. Đó là lần thứ nhất của Chikaro. Một bộ tộc của chúng ta đáng lẽ phải giết. That our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Hikaru has betrayed us. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, I condemn you to death. Kinh đấy. You'll need more than toothless threats to intimidate us. Exile. À, nó mang cả cái máy, nó mang cả machine lên mà. Bọn này đúng kinh đấy. Tôi phải đùa anh em ạ. Bùi mẹ nó mang cả ấy à? Pistol Black đây à? Ấy già. They're riding machines. Where'd they learn to do that? Chắc chắn là từ ấy luôn. Silent luôn. Vashav, come with us now, or not at all. Chết rồi. Ủa, bắn kìa, bắn cung kìa. Bắn chặn đường ấy. Ui. Ui dồi ôi. Đi rồi. Ơ kìa. Vãi lìn. Thấy người chạy ra ngoài ấy. Rồi nó bắn thế làm sao mà sống được. Hai lìn. Chặn đường luôn mà không cho đi mà. Ui dồi ôi, đâm chết rồi. Ui dồi. Sao réo lắm thế. Rồi đây, nó bắt bọn kia kìa, không cho bọn kia đâu sẽ trốn. Bọn sẽ ra không qua rồi. Mẹ con này nó bắn đánh khó lắm ấy. Thằng kia sợ quá hả không? Ui rồi, đi rồi. Bắn mọi cách đi. Bạn phải đeo được, nó chạy thế bắn được. Sổ. Ui vãi. Được rồi. Kinh nhờ. Thôi xong rồi. Thế là xong rồi. Hôm qua rồi. Đi hết rồi. Đây chỉ có chúng ta thôi. Hey! Come down and fight fair! Lancers! Take the center! Get ready! Ra đây. Stick to cover. Archers on the ridge. Here they come. Spotted. Này phải bắn lấy rồi.
Bắn cung này. Ây da. Từ phải xem mình đang bắn bọn nào đã. Ây da. Rồi, con nó chết. Ready to die? Sao? Một con ớt đi em bắn chưa? Rồi nó ngã đã. Ủa? Ui rồi, tôi xong rồi. Không. Này, ui xổi rồi. Khỏe chưa? Ôi vãi. Cắt mẹ, đứt mẹ tay rồi. Nó khỏe quá. Con này chạy đâu? Ây da. Vừa làm gì đấy? Ây da. Ây da. Ui mẹ, sao nó phi thế chịu rồi.
Đây là hết. Sao? Enough! You, outlanders! I'll skin you both! Chief, grant me the honor of this challenge. Granted. À, kinh quá nhỉ. Ôi. Được rồi. You're next, girl. I've never seen a shield like that. Better scan it. I can break through a shield if I damage it enough. Ui. Mẹ đánh đau ấy. Bây giờ mình phải dùng cái gì? Acid à? Give it up. Gotta get through that shield. À đấy. Cái đéo đấy. You're not stopping me. Nè. There, now's my chance. I've got to break that shield. Shield regenerated. Ui. Đau chưa? Ây da. Break his guard. Đã nói. That shield's not gonna save you. Think fast. Shield's gone. He's vulnerable. Give it up. Ui, thằng này nó lộ hết người rồi kìa. Tao đấy. You're not stopping me. There, he's exposed. Sao? Your turn. Come down here and face me. Không. It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades, mark this day. Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Ikaru. Move out. Nó chạy rồi anh em ạ.
Mày mà vẫn sống. Ui dồi, đứt tay rồi. You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Guess I'm stuck with Aaron. For now. Come on. I'll take you back to the fort. Ai, đi hết rồi. Hy sinh hết. Tôi nghĩ là được yên bình, không yên nghỉ, nhưng mà nếu là yên nghỉ. I got you. Đấy, lúc này bắt đầu anh em Oscar đi. It's salvage time. Đấy, bắt đầu đi. Lục đồ. Để lấy đồ thằng này cũng được này. Don't think it can take a hit. I should be able to use it to glide. Aloy. We're still trying to sort out this mess. Tôi đang cố gắng để Seems like the Tanakh have a civil giải cái war vụ in này their này. hands. That sounds about right. Có nghĩa là Tanakh này bọn này có cái cuộc chiến nội chiến luôn đấy. And the entire Karja delegation. Không nghĩ là cả bọn cái quân của con Gala nó tấn công mà. Fashav, a massacre. What will you do now? Thế thì cô sẽ định làm gì? Have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tanakh's territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden West. The Tanakh's true domain lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tanakh's territory? Đây là nhà của người Utaru. That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Không có ai à? Approached from the north with all those machines they were riding. They must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Oh. Maybe you could check in on them. See if they're all right. Vãi, còn mấy người Karja với Oseram ở đấy à? Is there a tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one over there near the Utaru border. But why? It's Để override nó. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Fashav called Regala a rival. Someone that Tanakh chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tanakh weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. Rồi. Còn Nozar có đi thì sao? Too bad about Nazar and Wadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Nhất là tôi có thể làm được thôi. I need to be on my way. Then I wish you luck.
The gates will always be open to you should you wish to return. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. I appreciate it. Ok. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. Ui, công nhận là nhiều ấy thật. Không biết là mình có bây giờ có thêm cái gì không? At least we're there soon enough. Face space mình biết dùng face space kiểu gì nữa, kể cả chơi cái lần mình chơi bản ấy. So, this is the Forbidden West. A whole new frontier to explore. The coordinates from the spires should lead to Silence and Hades. And just maybe, a backup of Gaia. It won't be easy out there. The blight, the storms, Regala's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. The woman who led the ambush, Regala, and a lot of machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Đúng rồi, chỉ có Silent thôi. Silence. What's his angle? Why help to knock the rebels? I'm just full, but my pack has room. Ok. Dùng hết cả cung tên luôn mà. Good spot to test the shield wing. Why climb down when I can glide? Rồi, đi xuống thôi. It worked. Quá hay luôn. Bước thằng kia cũng nhận tốt. Cái này quá lợi luôn đấy. Wow, okay. Guess I can leap off just about any cliff now. This must be the salvagers I met in Barrenlight. Looks like something's going on. Đây à, hội và Scout về đây. You really think you can do that? Roof, come on. You know me. If it isn't the savior of Meridian, and of my very own operation. Laren, say hello. Hello, nice to meet you. You know, if it weren't for this one, I probably wouldn't be standing here right now. Nasty business. What the Tenakth did back at the embassy. But everyone in Barrenlight is thankful you drove them off. So this is your salvage operation. You won't find a better place to trade machine parts in the West. And soon we'll be trading in more than just that. For too long, the West has been, well, forbidden. Dangerous. But what if I told you we could make an armor so tough, so infallible, Okay. that you'd never have to worry about survival out here again? I'd be curious to take a look at it. Of course you would. And that's why I've asked my most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters, just like you. Lucky me. Okay. Now, if you'll excuse me, I have some business to attend to back in Chainscrape. Laren can take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. Leave it to me. It'll blow all the others out of the forge. You have got to help me. What are you talking about? The armor. I made a dozen versions of it, but none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can
and kiss that keg full of shards goodbye. So Đẹp, you bây get giờ a prize if Karif picks your armor? A big one. And I có nghĩa là lấy finally kia have a design. kia I bộ just giáp need the của right kia parts, à? and fast. So maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? What would I be looking for? Thế tôi sẽ phải tìm cái gì? Shell walker containers. Their plating's made to withstand a lot of damage. It'll make the perfect armor. I know it. I think I can handle that. Ah, thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers. Rồi. I'll give this a closer look later. Thanks. Counting on you, Aloy. Ok. Aloy, you managed to Đẹp. get those parts I asked for? Cái này không biết có gì mới I'm không? working on it. Trade. Xem có gì trade được không? À, chỉ cái thôi. Ok. Didn't find what you were looking for, I guess? Rồi, từ từ để xem nào. That contract before going on the hunt. Đâu nhỉ? Trước mình thực ra cái đợt trước mình gọi là mình gì nhỉ, mình chơi trên PS4 ấy, cái gì cái này nó loát chậm bách cả liền luôn mà. Chơi PS4 nó loát chậm hơn nhiều. Ok, còn rồi ăn boost chưa được nhận nhiều nhỉ. Đây cho mình nghĩ sẽ đến cái tròn nách kia đi. Thì mình mở cho nách ra. Xa thế. Xa thế. Đây. Đây các bạn, đây này. Valo à? Sẽ có cần thêm nâng chỉ số gì không? Được rồi. Đi em ơi. There's a lot of ancient wrecks out here. Must have been a huge battle. Tiếc nhỉ, đây là toàn cỗ máy đây. They gave everything they had to slow down the Pharaoh's war. To buy Zero Dawn time. Thật ra cái xa quá, từ từ. Looks like they've set up camp close to Barren Light. Đâu? I should see what they're up to. They've got riders patrolling the area. This isn't a battle worth thinking. Đẹp. Sao có cái trại của nó ở đây này? The machine's still afloat. Smash that machine. Con này dễ giết mà.
ra là bắn con machine của mình. Đây là hết. Má mày. Thôi đâu. Cái gì bắn nhỉ? Bố mẹ của tôi giáp. Pain subsiding. Đây là hết. Thì ra nó trên này. Nhưng mà nó nào để vào? Trông có vẻ khó vào lắm nhưng mà. Bây giờ mình tìm đường khác. Đấy, chắc đi đường này. I bet I can climb that wall there. Maybe find a way into the camp. Úi dồi. Okay, better. Đi chết rồi. Bắt cái gì ấy? To đấy. Đâu rồi? Thằng nào đâu? Kia chạy kìa. Ây à. One of these structures is a command center. Ây à.
Ủa. Đây là xong. Kaja. Bộ gì đấy? Vãi. Bộ này trong tỷ lệ là trông thấp đấy. Không ổn lắm. Phải chỉ kháng lấy thôi. Chẳng có gì đâu nào. Who's that? We fight. They made me. I have her. Ở đâu ấy? Vãi lìn. Không phải nói nhỉ? Ừ, nó nằm đây à? Kéo được lên luôn mà. Chết. Đẹp được, đéo đép được luôn mà. Giờ nhiệm vụ đép cái cổng nó không bị để một đứa con gái giết. Quá chán các anh luôn. Cái này có reclaim được không? Sao này? Này mình phải bắn cái đấy đúng không? Từ từ, phải xa xa đã bắn. Sổ rồi. Trông dù cũng đẹp đấy. Này sau này sẽ là điểm checkpoint cho mình em ạ. Tôi phải đi nhiều. Ở đâu nhỉ? To my stash. Thế xong đúng không? Nó có phải nó ghi xong rồi đấy. Xong rồi đúng không? Thế thôi. Đi tiếp. Ở chỗ đấy xong mình không hiểu cho tôi đấy không xếp được. Rất là lạ. Mở ghét à? Ừ nhờ mình chưa mở đúng không? Biscuit này.
Gì đây mày? I'm still getting a signal from my focus. Tonic. If I override it, I can get data on the surrounding area. Em bây giờ lên đây nào, có đây. Xem cái cách nào mình lên đây đã. Để bắn mấy con kia đã. Satellite dish. If I can climb it, I should be able to reach that tonic easily enough. Con kia. Frost will hurt it. Frost à? Mình có tìm Frost. À ừ. Ủa? Ây da. Mẹ nó bảng đau quá. Mẹ không chịu vậy. Mình đánh trực tiếp 2 lần. Cảnh sự luôn. Thế con kia làm sao đấy? Mẹ ra đánh con ma của mình ạ. Chạy không? Thích chạy không? Khổ vãi. Ok rồi, tạm thời thế đó. Chó này, bố mày. Chết ngay. Chết mấy con này đã cho nó ok hết đã. Save the extra stock for later. Power generator. Looks dead. Ừ. Này phải
có điện rồi, mang điện xuống. Thì liền đây, điện. Nó biết trên này. Console. Power though. Climb any higher, but looks like this thing can rotate. I can figure out a way to turn the power back on. Might be able to move things around and find a way up. Đây, tôi sẽ làm sao không? Ôi, chết ạ. Ở trong này đúng không? Đây hay dưới này? Ôi chết. Có phải ở dưới không? À, rơi mẹ ở dưới ạ. Cái bấm vuông. Vuông chứ, đi bấm đấy thì khó. Nó lên đây được không? Rồi được. Đây rồi, điện kia rồi. A power cell. Disconnected from the main power line. This should get that generator below the dish going. Nào, lắp này vào. There's the generator. Bet this power cell can get it running. Rồi, xong rồi đấy. Nó sẽ xoay. Cái kia là giống kiểu cái này giống kiểu một cái chạm bắt sóng ấy. Chạm thu sóng. Cho phải activate cái đấy ra để mà nó xoay. Ê, cái gì đấy? Phải nhỉ, hơi điêu. Ôi, nào. Đấy, bây giờ xoay đấy. Gì ok. Rồi. Đấy, lật xuống rồi đấy. Sao có cọc thang ở đây ạ? Điêu vậy. I should be able to get to that tarmac now. Just gotta find the right spot. Looks like I might need to glide onto the tarmac. Just gotta time it right. Rồi, xong rồi. Tôi lấy mẹ hẳn đấy luôn mà. Được. Ủa, nguy hiểm thế. Mình lên đây chứ.
Leo đây. Must be close. And the toad was Sao? Ủa? Sao nhiều lắm để review ấy. À bây giờ ấy, bây giờ mới thấy nó nhiều này. Bây giờ anh em mới thấy là nó mới nhiều đấy, nó mới nhiều cái mình nhìn thấy được, nó mới thực ra đường đi nó không dài lắm nhỉ. Ok, chúng nó được skill point mà. Này à? Kìa đấy. Kìa Valor. Restore health. Ok. Deal more damage. Kịch ấy. Hay hay. Ok. Là một đúng không? Đâu? Làm nào để ấy nhỉ? Chết rồi. Đến chỗ kia dần lên là vừa. Okay. fill up while I can. Cái gì cơ? Mình là cái gì ấy? Có cái try nào.
À đây là play song đây. Play song anh em. Nhưng mà chưa cho vào. Thôi cho đi vào đây đã. I should walk. Last thing I need is a machine stomping around in there. Được rồi đi. Đường này chưa cho vào đâu. Play song mà. Pretty sure that's the passage Laren's contract mentioned. Show walkers use this passage regularly, and Laren wants their plating. I just need to wait them out at his camp. Might be a good idea to place some traps on the road first. Catch the convoy by surprise. Rest à? Có cái đồ gì ở đây? Xem cái. Ok, xem luôn bằng là xếp game mới đi, chắc chắn. Đợi buổi sáng đi. Tối quá. Wait for the convoy. À, cái này đấy à? Nhiệm vụ phụ à? Convoy. It's here. Ở đâu ấy? Đây không? Chat đi. Chúng nó lên đây, chúng tôi đi. I need ammo first. Có không phải dùng ấy à? Dùng quá 2 à? Đền. Ở đây anh em ơi. Ngược đường rồi. Đừng đi em ấy. Quá xa. I need to take down that show walker for Laren to salvage. Laren's show walker. I need to take it down. Đây à? Laren's show walker. I need to take it down. Hello anh. Thằng này yếu. Ôi. Này đã. Đầu ấy.
Nhảy phải chơi trò ấy rồi. Ủa? Mẹ có trời còn đúng con cua rồi mà. Sao? Chết rồi đấy. Ăn. Để xong. Plenty of salvage for me. Rồi cái kiểm soát được nhận lợi thật. Lợi phết. Ok, để xem nào, chúng ta trả nhiệm vụ đây. Trả nhiệm vụ luôn đi. Xem có được cái bộ quần áo gì không. Đấy đúng không? Thì nhanh rồi. I can refill my pouch with these later. Nhau ai kìa? To not rebels. They're trying to corner those Osirian. Gì đấy? Ủa mà đánh nhau này. Đừng có mà lôi machine ra mà đánh. Sao? If it isn't the hero of the day. Sure, I'm glad you came by when you did. Are you all Delvers? Có sao không? We've been Bị thương working rồi. No Man's Land for a while. I was hoping to get back to Barren Light by the time they opened the gates, you know, after that embassy of theirs. Seeing as how we almost got minced to pieces just now, I'm guessing things didn't go so well. You could say that. It's not like No Man's Land was safe to begin with. But I didn't think I'd have to worry about this Sanak, the neutral territory. And now, they're riding machines. If you were headed back to Barren Light, why did you stop here? We ran across some ruins nearby. Thought we'd take a gander, find some good salvage. But the place is full of weird red crystals. Can't get through the stuff. Ồ, rất nhiều cái toàn đội quân của bọn mắt đỏ này. First thing tomorrow, though, we head straight to Barren Light. Should probably send a message to our crew down at Jagged Deep about all this too. Jagged Deep? It's a dig site by this big lake down south. Old world scrap everywhere. Can't miss it.
And that's my cue. Here. Thanks for helping us out. Maybe I'll get into more trouble and see you around. Well, let's hope not. Ok rồi. Mày đấy. Mày tôi đến đấy. Đấy, xong rồi đấy, bây giờ gửi cho bên này. Tôi nghe là bảo được cái, mình nhớ không nhầm được cái bộ áo giáp đẹp lắm. À. Took down that shell walker for you. Vonda, Rendor, we got a pickup. Per our contract, here's your payment. This will definitely help me make some great armor. But? Well, I realized an armor made out of shell walker plating's good, but with just a few minor additions, it could be so much better. If you'd be willing to take on a few more contracts. What do you say? Tell me more about these contracts of yours. I was thinking, scrapper jaws are powerful. I could use them to strengthen my armor. Crew spotted a pack of them not far from here, primed for salvage. I guess I can give the contract a look. Fantastic. What else do you need for your armor? Alarm antennas? Strong, supple. I could use them to make my armor more flexible. We picked out a herd of scroungers already. I'll, read through the contract. See what I can do. Best of luck. I should get going. I'll be waiting for that salvage. Mình không được cái gì à? I know I can make a perfect Mẹ. just need the right parts. Để xem nào, mình có thể lắp được cái chưa? Quá mẹ à. Cái đấy. Rồi, là nhiệm vụ đây. Lát. Đang lót SD. Khiếp nhỉ. Còn War Machine. Thực ra bọn này nó định đến đến hướng đông nhưng mà cũng may mình đã ngăn chặn kịp thời ấy. Không thì đúng là kiểu thảm họa luôn. Chỗ này chỗ nào đây? Looks like I'm close to the locator beacon that my focus detected. Phải. This is Transport 95 Yankee. We are switching to the new bearing and we'll... Down there! In the city! No, it can't be! Projections put them 200 miles out! Well, they're here now! Quickly, bring us around them! We have to... Tàu vũ trụ đây à? They were in the wrong place at the wrong time. And they paid the price. Trying to survive. This Pharaoh's machine swept the planet of life. All those people lost. Chỉ một cái tô của thằng ấy luôn. Mọi người đều chết hết. Bị vội hóa hết tất cả các bạn. Có nghĩa là tất cả máy móc đều bị vội hóa hết bởi vì chỉ vì thằng hacker ấy à?
good use of this. Mọi người, em tha em anh ơi. Điều này đi. Looks like the coordinate signs maybe match that wreckage. Did he install Hades on another Titan? Hello anh. There's a lot to explore down there. I wonder what I could find. Bên dưới có nhiều thứ đấy. Water in my boots. Rồi năm nào lên đây. Biết không tìm đường thì đi vào đã. Đây à? This is it. Location of the coordinates I scanned from the spire. A workshop underneath a dead Horus Titan. Just the kind of place silence. Chắc chắn là Silent nó từng ở đây luôn. What was he doing here? Poor Hades. So cramped in there. No room to can't even speak. Now the processing orb of a Titan, on the other hand. Well, you're used to that. But once I load you on that, you'll be so much more comfortable. Until interrogations begin anyway. Từ đã, phát đồ đã. Thuốc bèn. Và cái này đi. Ok, là có một slot mới. Biết nâng cấp này có gì không? Nên dùng này. Này tăng được file khá là nhiều nhỉ. Thế mình mặc bộ này đi.
Chưa được nhỉ? Chưa phải đến N3 mà cầm một slot. Cho bộ ảnh có vẻ hở ấy. Some kind of red crystal. I can't damage that stuff. Cái rồi à? Không, chỗ này có gì đây? À. Aloy. Oh. Consider this message a beacon to help guide you out of the fog of ignorance. Using explosives, I've detached the processing orb from the Titan overhead. À. Perfect cage for our mutual friend, Hades. In order to render it cooperative, tell her what we discussed about the mysterious signal that gave you life. Back to that, are you? Perhaps you need a reminder that you have failed. So you see, Aloy, Gaia can be safely rebooted. Nhưng mà nếu đúng rồi, bởi vì thằng Heidi đã bị đánh bại rồi mà. You'll need to trot along after me to find out. Thế có nghĩa là Gaia vẫn có thể reboot được. Thế He thinks he's got it all figured out. Bastard. biết hết, nó làm việc, có nghĩa là thằng này nó đi trước mình một bước rồi. Mẹ nó cay thế. Có những kia điểm gì nhỉ? Glide in. Đi sâu vào trong này xem được. Well, I better see where this trail leads. So here I am, following along after Silence like a fool. After he tricked me by rigging his lance to steal Hades. A crazy AI that wants to kill everything. He couldn't just let me do the same thing and destroy it? And now I'm gonna have to put up with more of his self-righteous bull. Bây giờ mình phải theo dấu chân của thằng thế thì tìm câu trả lời nữa. Ủa. Queen Hawk. À, yếu về sét. Machine can tough out the cold. Frost won't help. Mà dễ giết mà.
3 con cơ mà. Ây da. Ơ. Thế. There. Tiếc là mình tưởng nó không đâm vào cái kia. Silence must be pretty confident he's found a backup of Gaia, but how? Every place I've checked, every lead, they've all been dead ends. All backups purged. So what did Hades tell him? Tôi phải đi vào xem như nào. Tại sao nó có thể tìm được cái bản backup nữa? Không biết vì sao. Tưởng xem cái này cái gì ấy. Ê. Merchant. Didn't expect to see anyone else out here. Oh there! Vãi. What's Honora doing this far west? No matter, no matter. I can get you stocked up for the wild if you need. Vãi cả Lin thật à? Đâu? Ấy à? Úi dồi ôi. Frost Hunter. Frost Hunter Bow à? Thế xem nào. Nora Sentinel. Cái này là không cần lắm. Ok, mình nghĩ sẽ mua này đi. Piece of hardware you just bought. Mình mua nhiều này quá. Frost Hunter đầy đủ các loại nguyên tố luôn mà.
Em đi này sẽ có sao? Nhầm được. Ở đây. Looks like the trail goes into the hillside. A ruin. Okay. Let's see where this goes. I guess Silence used that machine to haul his prize. Ủa, con lấy này. Ủa kìa. That must Hay đi be này. where Silence stuck Hades in. And that door. Thử xem có gì không đã. Looks like a Pharaoh facility. Or a Zero Dawn. Có một cái sao như có một cái rune đây đấy nhỉ? Xem nào, nó chuyển thằng này đi xem như nào, mình quên xử rồi. Hades, you still in there? Xem nó chuyển thằng này đi xem như nào đã. Mà chỉ phải nó đấy, lừ luôn mà. Rồi thằng này đi bây giờ bị corrupt rồi, bị tra tấn mà, bị thằng Silent tra tấn mà. Phải mà nói. Hades? Is that you? System threat detected. You don't look so good. Mẹ không mổ lắm nhỉ? Come to destroy me. Yes. Permanently this time. Even like this, you're a threat to Gaia. Once I resurrect her. So you have not yet secured Gaia back up. Chưa. Then Gaia is dead. Earth and you too. Despite malfunctions, I have won. What did Silence do to you, Hades? It's like you've been hollowed out. Silence interrogated me. And what did you tell him? Học rồi. Data error, memory structures disintegrate. You don't remember any of it? I remember you. What, like me beating you at the spire? Okay, that's not going anywhere. Do you know where Silence went? He departed 12.8 days ago. Perhaps 2 ngày trước à? Hỏng luôn à? data error, behavior prediction structures disintegrated. So you don't know anything more than I do. Great. Do you know why Silence dragged you to these ruins? Silence intended you find me here. À, Obviously. But why? What was this place? Location is where vẫn hỏng luôn. data error, memory structures disintegrate. My deathbed, he called it my grave. But you... I guess I'll find out when I go inside. Silence questioned you about the mysterious signal. The one that woke you, gave you consciousness. Oh. Who sent it? Signal transmitted by masters. And who are they? Masters woke me to destroy earthly Bên thế giới bên ngoài đấy, thành tế bên ngoài đấy. Want that? data error, memory structures disintegrate. Mà nó phá hết rồi. When the mysterious signal transformed you, it made Gaia's other subordinate functions conscious too. You escaped when Gaia destroyed herself, but so did they. Where did they go? Each function migrated to coordinates based on Cũng bị xóa luôn. data
Có nghĩa là tất cả những cái nguyên tố khác cũng đều đã được thức tỉnh đấy. Bunch of crazed AIs, scattered who knows where, doing who knows what. Hephaestus kills thousands every year with the combat machines it keeps making. And you nearly ended the world. 7 more functions out there cooking up trouble. It's not a happy thought. You are unhappy. Good. Anyone ever tell you you've got a great personality, Hades? Sarcasm detected. Bệt. Didn't think so. Thằng em mình việc nào mình có cảm xúc gì đâu. Silence asked you where to find a backup of Gaia. Data error. Structures disintegrate. Right. Because that would have been easy. Rồi. Enough. It's time to finish this. Does Aloy still think she can restore Gaia? Save life on Earth? Chắc chắn luôn. Aloy does. Người này bị thao túng rồi. Tuyệt chủng là chuyện không thể tránh khỏi. You know, Hades. Twice you tried to destroy life on Earth, and twice you failed. The only extinction you ever brought about is your own. There's no tricked out plans to save you this time. Bây giờ sẽ không có chuyện nào có thể cứu người ở đâu. You remember this? Nhớ lại cái này cơ. Yes, data intact. Non-viable biospheres aborted. Years 25421612168. So that's centuries ago. It's what you were designed to do. Biospheres version 5. Version 5 sẽ không có version 6 đâu. There won't need to be. I'm saving this one. Có nghĩa là thằng Hades đã phá hủy rất nhiều lần rồi, nhưng mà lần thứ 2 thì lần thứ 3 là không có chuyện đấy đâu. Elizabeth Sobek, Alpha Prime. Master override activated. Bridging extinction protocol. Thế là xong. Thế là chết. Đi gặp sai lần này, đảm bảo luôn này. Aloy, I see you've dealt with Hades. Yeah. Think maybe you can stay dead this time? It will. You can trust. Trust? Yes. Trust. As in, since I did what you could never do, and extracted all of Hades' priceless knowledge, you can trust that I was willing to actually let you destroy it this time. So back to holograms instead of face-to-face? What, afraid I'd stab you or something? There's a reason And using the same spyware. I see, so all those times I called, you could have just answered? Lại dùng spyware luôn mà. To go on spying all this time. My world stopped revolving around you months ago, Aloy. I've had work to do. À, định cứ nghĩ là theo dõi mình nhưng mà ra thằng này nó không thế, không làm. Nó mãi tìm kiếm. Right, of course. You're just trying to save the world too. That's right. The difference, of course, is that unlike you, I've produced results. Did you find a backup of Gaia or not? Oh, yes. I believe I did. Where? Ở đâu? Voila. Ở đây luôn hả? Why do you think I summoned you here? Behind that gene-locked hatch lie the ruins of the ancient facility where the Hades extinction protocol was perfected. A testing process that ran hundreds of trials, each of them using a backup of Gaia. Hades told you this? It took some convincing. Thầy nói. But yes. Kinh nhỉ? Are you ready to go get what you've been searching for the last 6 months? Or are you just going to stand there with your mouth open? Did Hades reveal the source of the mysterious signal?
The one that woke it tried to destroy life on Earth. Yes, it did. Care to share? In due time. First things first, Aloy. Last I checked, you still had a super-intelligent AI named Gaia to reboot. Yeah. The same Gaia who had to destroy herself 20 years ago because of the signal? It stopped being transmitted years ago. It's no longer a threat. What if it repeats? Sắp lại sao? Even if it did, well, the details are complicated, but the signal required Hades to take effect. Delete Hades from any backup you reboot, and Gaia is safe. Now stop wasting time. Go get a backup. Nhưng mà backup là không ấy đâu. Okay. All right. I'll search the facility for a Gaia backup. But just to be clear, Silence, if this ends up being another one of your tricks... It's a gene-locked hatch, Aloy. Cái này ngoài mình chỉ là người duy nhất mà. Nhỉ? Hợp lý. And our next conversation will be face to face. Kiểu nó lock bằng cách con người chỉ có Aloy mới làm được thôi. Nhà tôi, tất cả những gì các giả gì cô đang cần, cái gì cô đang tìm kiếm ở trong 6 tháng vừa rồi là bây giờ đang trước mặt cô đấy. Nhưng mà trong trường hợp này thì tôi nghĩ là cô nên nói là cảm ơn và không có gì đi. Okay. Hold for identiscan. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Soga. Please step inside. Please step inside. Please step inside. Are you kidding me? Cái gì đây, lại kẹt hả? Chúng ta đã may mắn đấy. And luck? The door is completely messed up. Obviously. Chắc chắn rồi, nhưng mà ít ra nếu suy nó hỏng nhưng cậu có thể quay, cậu có thể được, có thể đâu. But maybe just enough to jolt it open a bit more. Exactly. It will only work with an igniter. Cái này chỉ có ấy thôi. Cái này chỉ You'll need some machine parts and the oil from a kindleweed plant. That Phải. grows underwater, but you should be able to find some in the nearby lake. Bây giờ phải tìm cái dầu ở bên dưới à, để mà đốt cái này lên thôi. Remove the power cell before you kill the machine, or else it'll break. Got it. Đây à. Bây giờ phải đi tiêu diệt kia đã. Okay, now where's its power cell? Yếu với cái gì? Yếu với nước à? There's the power cell. I can tag it in my focus display. Those lights were both blinking. And kicking. Rồi, có chiếc đắp nha. Ủa? Ui.
cell without killing the machine. Thế á? Đây không được giết cái ấy đúng không? I can get data to override machines from cauldrons. Just need to find one. That'll help. I'll have to Đây. detach it before the machine goes down. Bây giờ phải mình bắn mấy cái này. Thế nào? That's the last of them. Rồi. Okay. Thế Got xong. the parts for the igniter. Now all I need is some deep water kindle weed. Có pot đâu nhiều em. Deep water kindle weed should be. Được chưa? Bên này đúng không? Lên chưa? Nhanh lên. Deep water kindle weed. Check. Now I just need to build this thing. There's a workbench near the entrance to the facility. From your time tinkering with Hades? Tinkering? More like extracting valuable data. I'll ship it out as I go. There. Should be able to use this to blow up that fire gleam now. Indeed. A useful combination. It's how I detached the processing orb from the horse in the first place. Great. Rồi, bắt đầu phá cái kia đúng không? Giờ này thấy nhỉ? Sao con này à? Và cái này. Ở đây ignite đây. Đấy. Nổ ấy. Finally. Rồi. I think I'm in. Then by all means, proceed. Tiếp tục rồi. Now that I have this igniter, I could blow up that fire gleam that I've seen before. Focus on the task at hand, Aloy.
Tôi vào đây xem có gì không. Sắp tìm cái rồi đấy. This whole place is flooded. And there's another gene lock door on the other side. Kia mình phải vào bên kia rồi. Backups would have been stored. Có thể là cái backup nó sẽ nằm ở đấy. Đây này. Đây này. Giúp. Đấy. Might be a good idea to drop that ladder. Chắc chỗ này chỉ là ý thôi. Leo lên này em ạ. Nên để phòng mình rơi xuống ấy, đỡ mất công trở lại. Má, cái chỗ đấy có ấy mà. Trời ơi. Door's locked. But there's some kind of device next to it. Quen lắm. Nó lắp à? That did it. Chỗ này mới cầm phải có pin nữa này. Ok. Có cái leo lên này đây. It's stuck. Pull it from here. Phải để xuống. What was this room for? Looks like there is another console that needs power. Hai đèn cơ. Hai pin cơ. The same device from the other room. Maybe I can use the energy cell here. Needs backup. Try again. Đấy, làm phải nhanh hơn. Chưa. Đây, vào rồi. Đọc đấy trước đã, xem đi nào. Thằng ấy này, thằng Pharaoh ấy. Elizabeth and Travis Tate. Ô, hai người à? Cái đéo là? I tell you, Liz, what I just done gonna make you love me. I just imagine them far zenith rapscallions opening this fake guy we made for him. Đẹp. Chỉ cái thằng này nó tạo ra bản graphic. Is a signature. This isn't a prank, Travis. I know. All I did was just script a couple of avatars. A little you, a little me. To deliver our message of doom, real personal-like. Would you just send it? As soon as it's done compiling, then you and me should celebrate.
Chắc là Elizabeth đã thuê thằng Savit này mục đích gì? Có mục đích riêng rồi. Chắc là nó cũng... Color me confounded, Liz. How is it that someone like you, a paragon, damn near saint, could love this world so damn much, but no one in it? I mean, have you ever even had a friend? Compile complete. Data file, Baron Promise, ready for transmission. If you would, please. Logic bombs off. Here it comes, Farzine. Rồi, chắc là cũng nghĩ thấy đấu thủ thằng Fazinit rồi quá. Nên là Elizabeth cũng không muốn để Gaia đưa Gaia cho bọn Fazinit đấy, chắc thế. Không muốn đưa cái Always admire you from afar, Liz. It's where my mama's grave. And she was religious. Travis was wrong. Elizabeth was trying to make sure life had a future. She cared about everyone. Đúng. I'm not so sure. The exception walk a path of solitude, Aloy. As you and I are well aware of. This console shut down. Cái này chỉ cấy thôi. What do we have here? Thế thì mình sẽ phải cắt tiếp cái này đúng không? Sớt vào. Rồi, ok. Mình mở rồi đấy. There's another panel up there that I should be able to pull open. I'll have to climb higher to reach it. Chỗ này trước mình nhớ là mình chơi bị ngã suốt chỗ này. Thề luôn, ngã nhiều vãi cả lìn luôn. Thế nào nhỉ? Ở chỗ này rồi. Ở đây. Don't think my pull caster can latch onto that from here. I'm gonna have to jump. I can't make that jump. But if I glide... Kìa. Ý, ngã. Cái em đi được kia. Gliding in? I don't think I'm gonna get to the door from here. Này, không được rồi, ta phải xuống. Tiếp. Kia có cái gì ấy nhỉ? Kia có cái igniter kìa, mình nghĩ sắp cái nào kẻo đó đấy quên xứ. There's more of the facility over there. I better take a look. Okay.
Bây giờ kinh nghiệm hơn rồi. Không có trải nghiệm tệ như lần trước đâu. Ok. What's in here? Balls, dude. How loud is it out there? Outside the noise. Chết. There's data here. From Travis Tate. This place turned Balls, into a dude. grove How mine loud is it as out the there? Dawn took over. Outside the noise dampening field? 150 decibels? Kinh nhỉ? Well, I guess we got privacy. Có What's thế. up, Trav? You and me go back a ways. But I never saw you cheat no one. What's that console next Why to? start with Far Zenith? I was gonna tell you about it. They get a copy of Gaia, I get a spot on the Odyssey. But I told them, I said, make it 2 spots, because I'm bringing my friend Trav. Cái gì? Gosh, Hank. Sounds like the dampening field done slipped. Cái gì? You all right? Điều giết à? Ủa? No, I'm cool. Okay, got a personal field right here, see? Now, I know your ears ain't working so well just now. Vãi đến khử luôn mà. Transcribing every word I say? Good. While I dial the music out there up to 170 decibels, how about you type in that transmit code? Bắt khai rồi. Đấy. Tập học tai mà. There you go. And that's all of it? Cool. Thank you, Hank. We're done. Security? Hank Shaw is ready for collection. No, he's still breathing. Might want to bring a spatula, though. Ủa ba ai bắt khai ra mà. Đây chắc là một cái quyển trong notebook đấy. Đâu? Bảy bốn ba hai, 7482 anh em ạ. Look around with my focus. There we Okay. go. The deal's off, Tilda. Zero Dawn got its ectogenic chambers. Far Zenith needs the Apollo database. There's no reason this incident... You tried to steal Gaia. Đấy biết ngay I mà. had nothing to do with it. And you punished those responsible. Your logic bomb has them scrambling to restore vital systems. I'm really supposed to believe that you knew nothing about this? Please, Liz. Humanity's chances are slim as is. You may not approve of our plan. But what if we're the only ones to survive? Don't you want us to have Apollo to remember our common past, our mistakes? I'm begging you. Fine. You'll get your copy of Apollo. Thank you. Let's speak again before... Goodbye, Tilda. Ừ. Time to let go. Elizabeth sounded sad at the end. I think this was personal. Ừ, cái tiếp book này game đi nhanh nhỉ. Đi. Ôi. Còn mẹ cay thế nhở.
Nhảy xuống mà. Thề luôn đấy, lại lịch sử lặp lại rồi. Ơi, nhanh, một tí chết. Quá. Okay, so much for the flooded maze. I made it. Xong rồi. Hold for identity scan. Descending profile confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Soga. Please step inside. Thấy đúng không? Ái già, trông mới kịch phết. That thing is huge. It looks like the power's off, except for that console. It's damp in here too. I hope the water hasn't corroded anything I... Genetic profile confirmed. Greetings, Dr. Sobek. Do you wish to activate Recluse Spider? I do. Activating. Okay, powering up. Đâu sao? That doesn't sound good. It appears to be unstable and very heavy. Be careful. At least I've got power. And there's data here. Looks like this recluse spider thing is a testing apparatus for Gaia and Hades. I better take a look at that access panel. Yes, get to it. Bắt đầu rồi. Ok, kiểm tra xem như nào. Okay. I think those circular pods are repositories. À, cái này kiểu lưu trữ One nhỉ? with Hades backups, the other with Gaia. Xem có. Hades is down, but the Gaia repository is stuck. Dead. So unstick it. Trông mấy lắm. Đấy rồi. Được chưa? Yeah, well, now that it's down, I should be able to access that pod. Đây đâu? Đây một cái này. Hai cái luôn mà. Đây à, một bảng là AI đấy đúng không? Ủa, không bị rỗng luôn mà. Có một bản Gaia thôi. Không một cái function nào cả. Chỉ mà giống vậy. Tôi nghĩ là vậy. For what? Nothing? Maybe saving the world is too big a task for any one person. Wait. It's useless without subfunctions, but there are subfunctions out there. The original ones. Scattered to the winds when Gaia blew herself up. They could be anywhere. You can't find them in time. Even if you did, the mysterious signal mutated them just like Hades. You have no idea. I do. A good one. If it works. Bây giờ phải khôi phục thôi, tự mình khôi phục hết rồi. Không có. Gì vậy? Miniva. But it won't connect. It's close. Mountains west of Plainson. Close enough for me to go get it.
to find all the subfunctions, but one's enough to get started, right? It is. Recover Minerva. One could use it to launch Gaia's heuristic matrix. She's conscious. She helps me find the other subfunctions. I go gather them. And rebuild her piece by piece. Very clever. Thông minh đấy. Still think I can't save the world on my own? Ôi tôi chết rồi. Đấy, có cái nhân tố khác nó vào đấy. Yes, well, about that. Alert! Intruders! Alert! Aloy, I need you to listen closely. These intruders want the same thing you do. À, cái bọn này cũng muốn được Gaia, cũng muốn cả Gaia cơ. No, they don't know me. The data pulse I transmitted indicated that a Gaia backup could be recovered here was an À, có nghĩa là có tín hiệu là phát ra là biết được tín hiệu là Gaia ở đây. Not when they see who you are, what you are. A clone of Elizabeth Sobek, a genetic key with which they can reboot Gaia and rebuild the system. They need you. I warned you, Silence. Tôi đã cảnh báo cậu, ông rồi Silent ạ. Open the hatch. First I rebuild Gaia, save life on Earth, then I track you down and end yours. I'm trying to help you here. Tôi đang cố gắng giúp cậu. Cô đấy, ôi, bỏ luôn mà. Úi xồi, này Jack này. Try spying on me with that. There. New focus, spyware free. Okay. Think. I don't care how powerful they are. The only thing that can open that hatch is me. Ngon chuẩn. Nhưng mà chắc chắn đâu sẽ có bản clone của mình nữa. There's a current in the water. Not much, but maybe it's a way out. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Nó nhìn. Greetings, Dr. Sobek. Vãi. Please step inside. Nó vào được mà. Chắc là có một bản clone nữa rồi. Vãi lìn. Sợ nhỉ? Looks promising. Beta. Beta. Bật clone của mình nữa mà. Đấy. Do we have it? Fantastic. Did the pulse originate here? Has someone... Something wrong? Chết mẹ trước rồi nói. Shit. Spectres, Beta. Ôi. Vãi lìn. Kinh nhỉ, ở đây người ngoài hành tinh, người bên ấy đấy. Any idea what the hell a clone of Elizabeth Sobek is doing here? Maybe Gaia made one when it destroyed itself, a Hail Mary to repair the system. Kinh thông minh đấy. Nah, don't like it. Don't want it. But the Nope. One's enough trouble. Eric. Yeah. Care to do a little downsizing? Sure. What if she sent the pulse? Then that was foolish of her. But we got what we came for. So let's put it to use. Gì vậy? I snap a lot of necks in VR. Yeah. That certain tremor as life fades from the eyes. Kinh đấy, anh có vẻ ngầu với anh. No hollow quite gets it. Keep flapping your mouth. It makes a nice target. You actually think that primitive crap you got there can hurt me? Mẹ nó có cái bảo vệ kìa, khó bắn lắm. This is gonna be fun.
It's not the same. Ui, làm gì ấy? Ui. I'm not hurting him. Đây, bắn này. I need a way out of here. Maybe if I can bring the whole processor down. I gotta use that console to make it drop more. À, cái này phải rơi xuống rồi. Ui. He's too close. I won't make it. Làm gì? Trên lượng từ à? That's supposed to be a weapon. Rồi, khó bắn quá. Cho đi xa đã. I'm not hurting him. Mẹ thế đéo đâu. Khá đấy anh. Nào ra đây. Mẹ thế đéo, tao vẫn bị giúp câu nhỉ. I gotta tell you, this is fun. Ra đây. Okay, getting bored here. Now I can break the chains holding the thing up. That's not gonna help you, girl. Ủa? Another one down. What are you up to? Quá cả lìn luôn mà. Yeah, that's it. Make it interesting. There we go. Come on, shoot it there. Not that quick. Ây da. I can't get through his shield. Nó đuổi mình kìa. All those feelings, little girl. Quit fooling around. Mày chỉ được cái mạnh thôi. Mày chỉ được cũng mạnh cao thôi. Sao mà đấy tao? À, chỗ này nó đổ xuống đấy. Kill's all mine. Từ đây. Cái lìn nó đâm đau ấy. Then death. Yeah. But all good things must come to an end. Rồi. Cùng với anh em ơi. Reckon that thing ain't gonna help, girl. Rồi. Ủa vãi. Come at me. Gotta cut the main stem. Làm thêm cả này nữa hả? Khó vậy. Long can you keep that up? This stem's got a few couplings holding it up. I need to cut them all. Two more couplings on the stem. Fight me, not that dumb machine. One more. Được rồi em. Gì nữa đây? Ây à. Đau quá anh à. Rồi, rồi. If that thing comes down, it's only gonna kill you. Better than
I'm letting you have all the fun. God damn it! Sao? Rồi, đổ xuống rồi. What was that? Me killing what you wanted dead. What the hell did you think? The platform collapsed, body went with it. Right. And since when don't you get what you want, huh? Spectres, search. Vẫn tìm mình này. Má nó. Rồi, nóc xuống. Nếu được à? Chết con mẹ rồi. Nhanh. Shit! Ủa. Thôi anh ơi, đừng bắn em anh ơi. Rồi đi đường nào vẫn quên xứ. Đường nào nhỉ? Khói quá. Điều này à? Vãi. Ô, mày quá thoát rồi. Quên đấy. I know how to get out of here. Chạy thôi. Còn thế chịu. Ơ. Mẹ. Quên. Looks like some kind of power room.
Hợp lý ấy. Thế là phải đi vào đường dòng suối để mà chảy ra sông á. Đây à? Chui vào thôi. Tí đã ổn này. Tôi xong rồi. Ủa nó đổ à? Ủa vãi. Tôi xong rồi. Đệt. Đéo thoát được. Mấy cái này đập vào chỗ gây ngất đấy. Ủa mày quá. Nó cuốn đi mà, nước nó cuốn mình đi mà. Còn lại cái chỗ ngất đấy. Xong rồi. What the hell? Ủa sao như vo tí mình nhỉ? Sao? Ở đây rồi. Ui, thật. Easy there. À bây giờ mình về bên song rồi sao nhỉ? Hey. Nó đây rồi. The way you were clutching it when I found you, I knew it was important. Where are we? An outpost of the Utaru tribe. Not far from where you fell. À. 2 days. 2 ngày. Không cản được nữa. Vẫn phải đi. Aloy, There's no time. I found something. In the mountains west of Plainsong. Yeah. Kept muttering it while I carried you. Look, Aloy, whatever it is that you found, you're in no shape to... I will crawl if I have to. Okay. Đi xe bò à? But before you do that, there's someone you should talk to. An Utaru named Zoe. She told me there's been trouble in those mountains. A cave spitting out deadly machines. Can't be a coincidence, right? Why do we need her? Let's head for the cave. It's in Utaru territory. Her territory. She can help us. You'll see. Fine. Let's go see this marvelous Zoe then. As verdant limbs wither, roots rot in snow, still the seed rises as certain as stone. Zoe. Hai ngày có tình cảm với nhau nhỉ? Giác thế. Aloy doesn't really do should. You're so right. Varl said I should talk to you about the machines in the mountains west of Plainsong. I am a grave singer. My place is here. We can talk once you've healed. Hộ vẫn nghiệp khiễng. What's wrong with it? Her name is Ray. Ray. She's one of our land gods. And she's dying. Not just dying. She's suffering. Her condition is not your concern. So, if anyone can help, it's Aloy.
À, cái này bị hỏng á. So what I'm about to do might look bad, but it will help. Spear. À, tỉnh rồi đấy. I still need to talk. Of course. But this way. The mountains, west of Plainsong. There trouble out there? The Otaru have trouble everywhere. Our fields blighted, our settlements abandoned. But the cave in the mountains is the worst of it. It is a sacred place. Fa, another of our land gods, went inside weeks ago, but she hasn't emerged. Killer machines pour out instead, threatening to overwhelm us. Kinh nhỉ? It's never happened before. Wouldn't be your first sacred cave. Ray and other machines like her, you call them gods? Land gods, yes. For generations, they provided for us, seeding and harvesting the fields of Plainsong. Food for all. A miracle of endless bounty. A farm, run by machines. More than a farm. A blessed land, providing sustenance for my people. Until the derangement. Derangement chắc là lie ấy nhỉ? So what happened to the land gods after the derangement? They faltered, year by year. Once they were peaceful. Now they turn on us when we approach. Why? Even attack us. They'd always enrich the soil, but for several seasons they've glutted it endlessly. Biến đổi mà. The fields have turned fetid. A blight that keeps spreading, even beyond our lands. We used to have food for all. Now we... Khổ, bây giờ là không còn lương thực gì luôn mà. Must be over-fertilization. Spread by spores, maybe. I don't know. That's not even the end of it. Each land god used to visit the sacred cave once a year, but no longer. Without the rituals of renewal, they've fallen apart. Like Ray. They're dying. And my tribe with them. Thanks for taking us in. Varl's the one that carried you across the wilds. I doubt anyone else here would have let us in. Or stayed by my side to make sure Aloy was comfortable. We were lucky to find you. I could say the same thing. Sounds like you two have been spending a lot of time together. I wish it hadn't taken an injury to make that happen. I hope you feel better. And soon. So the cave is sacred because machines like Ray and the one you call Fa go inside? Yes. Before the derangement, each land god left the fields and made a pilgrimage to the cave. Always in the same order. Do first, then Ray, then me, and so on. Spattered with soil from their labors. Each reappeared 2 days later, shining anew. Without so much as a scratch. All soil and ornaments of worship washed away. The tribe celebrated each return as one of the 8 hallowed festivals of our calendar. But the derangement changed the cycle. Yes, or so we thought. Over time, the land gods stopped the ritual, becoming crazed and brittle.
But 3 weeks ago, Fa trudged inside. The entire tribe lifted their voices in song, praying that the cycle had begun again. Fa has not emerged. What has are machines built to kill. Yeah. Machines being made inside? Like in a cauldron? Sounds like it. But the way these land gods come and go, it's not like anything I've seen before. Ok rồi. I need to get into that cave. What? No one does that. Well, it's time to make an exception. It belongs to the land gods. Look, so there is something inside there. Something that could solve problems all over the world. The storms, the derangement. Maybe even your broken land gods. What could possibly do all that? A spirit? Yeah. Linh hồn. Something like that. Kiểu thế. I could Okay. journey back to Plainsong. Assemble the chorus. Tell how you soothed Ray. Ask their permission to go inside. Great. I'll get my things. She needs rest. You don't have to tell me. I'm fine. Assembling the chorus will take time. Heal first, then join me. Hết rồi. Fine. Bed rest. I got it. Chỉ thế thôi. She does not need you to help her heal. You could come with me to Plainsong. Lend your voice to mine as I try to persuade the chorus. It might help her cause. I'd like to. But I'm afraid she might run off. Đề phòng phết. Really? Mấy lần rồi. Very well. Later then. Zoe, wait. It's not that I don't want to go with you. It's just that Ôi giời ơi, vãi. Chứng minh luôn. Trước mặt luôn. Is that what you were trying to say? Yes. Then I look forward to more conversation. Yeah. Me too. You're supposed to be resting. Laurel. You should go with her. I'll get better on my own. You trying to get rid of me so you can... Chạy đi hả? No. Không. Not this time. Ý ta không phải như hôm nay. I'll meet up with you in Plainsong when I'm ready. You sure about this? Yes. Go. Get out of here. Okay. So, wait. Mấy người này ai nhỉ? Who are they? Thế là ai luôn? Chắc là bọn ấy chắc là bọn trong Facility. Ok thôi. Cho mình nghĩ hôm nay chúng ta chơi đây thôi em ạ. 5 tiếng rồi. 5 tiếng rồi. Lúc này hiện tại bây giờ đang là gần 2 giờ. Gần 2 giờ rồi. Thôi mình nghĩ chúng ta sẽ để cho phần sau của game. Rất cảm ơn mọi người theo dõi. Và thì mình sẽ gặp mọi người trong tiếp theo. Ok, bye. Mệt rồi. 2 giờ.